Kịch Cổ Trang xin chào quý vị. Ma tộc xâm lược nhân gian. Ông tổ kiếm thần của con gia nhập quân đội, chạy đua trên chiến trường, giết chết hàng triệu yêu ma. Ai ngờ chúng lại âm mưu trả thù, tính kế, làm hại thê tử ông ấy. Như Yên, nàng tỉnh lại đi, con đường phía trước chàng phải tự đi. Ông ấy không thể tha thứ cho bản thân, nên đã thề cho đến khi nào đá vá trời chưa bị chặt, ông ấy sẽ không xuống núi. Đá vá trời kia là vật cứng nhất giữa trời đất. 30 mấy năm rồi, sợ rằng dù có sức mạnh của núi sông, sao trời, cũng khó mà phá vỡ được. Đời này ta tội nghiệp sâu nặng, nhưng vì có tu vi thông thiên nên không thể tự vẫn để chuộc tội. 30 năm này, ta mỗi ngày gõ đá vá trời vạn lần, cuối cùng cũng hao hết tia chân khí cuối cùng. Mong rằng không có kiếp sau. Ngươi có thể nói về ngươi đi. 5 tuổi đã bắt đầu luyện kiếm, đến giờ đã luyện 13 năm rồi. Ngươi đến nửa phần kiếm khí cũng không tụ nổi. Ta ép ngươi đi luyện kiếm, ngươi lại đi nhảy sông tự tử. Ngươi đúng là nghiệt tử vô dụng. Chẳng phải ta đã hao phí tia tinh khí cuối cùng mà chết rồi sao? Vậy mà xuyên không trùng sinh rồi. Ngươi chưa chết à? Ngươi giả bệnh có phải không? Xem ta đánh chết người. Lão gia, thiếu gia vừa tỉnh, xin ngài đừng đánh nữa. Chủ nhân của thân xác này 18 tuổi rồi. Ông trời ơi, người cho ta trùng sinh vào thân thể phế vật này có ý nghĩa gì chứ? Đây là Ngọc Nhi đang cầu xin cho con. Bây giờ lập tức cút ra ngoài luyện kiếm cho ta. Nếu không luyện ra kiếm khí, ta sẽ không có đứa con như ngươi. Lại là kiếm sao? Ta chịu đủ rồi. Xin lỗi. Cha, đời này con sẽ không bao giờ đụng vào kiếm nữa. Con nằm mệt rồi, con muốn ra ngoài đi dạo. Thiếu gia, đồ nghịch tử, tức chết ta rồi, tức chết. Lão gia, ngài bớt giận, thiếu gia nhất thời chưa nghĩ thông thôi, ta sẽ... Ngài cứ giao cho ta, nhất định bắt hắn chăm chỉ luyện kiếm. Nghịch tử. Không ngờ hồn phách của ta, không ngờ lại kế thừa kiếm ý của ta. Nếu chấp kiếm, vẫn có thể như kiếp trước, đoạn vạn cổ phá thương khung. Nhưng dù có kiếm ý ngập trời, thì có ích gì chứ? Công tử, giờ này là lúc nào rồi? Người không đi luyện kiếm mà còn có tâm trạng ngắm hoa à? Ngươi ngẩn người gì vậy? Chỉ là giống nhau thôi. Chung quy không phải là một người. Tôn An. Tôn An, ta cầu xin ngươi cố gắng lên một chút. Ngươi phải biết ta là vị hôn thê của ngươi. Ngươi lười biếng như vậy, mất mặt không chỉ một mình ngươi mà còn có ta. Tình thành sư tỷ à? 3 ngày sau sẽ là lễ trưởng thành của đệ tử đời thứ 3 chúng ta. Đến lúc đó, nếu tên phế vật này nếu đến cả kiếm khí cũng không tụ được, sẽ bị đuổi khỏi sơn trang. Đến lúc đó, hôn ước của hai người sẽ bị hủy bỏ. Đại sư huynh. Bái kiến đại sư huynh. Vạn Kiếm Sơn Trang, thực lực vi tôn, tuyệt đối không đuổi phế vật. Tình Thành, chẳng lẽ cô vẫn còn vương vấn tên phế vật này sao? Có ảo tưởng gì à? Không có ảo tưởng gì, chỉ là sợ sau này đồn ra. Nói Hạ Tình Thành ta từng có vị hôn phu phế vật, ngay cả kiếm khí cũng không thể tụ nổi. Sẽ rất mất mặt, mất mặt. Đồ phế vật, ngươi đi đâu đấy, làm gì? Gặp đại sư huynh sao không bái kiến?
Bái kiến đại sư huynh. Được chưa? Tôn An, người có chỗ nào không vừa ý ta sao? Không có mà. Tôn An, còn nói là không có. Đại sư huynh, có cần đệ giúp huynh dạy dỗ tên này một trận không? Không cần. Hắn chỉ cần chịu nhận sai, thì thôi đi. Một tên kiếm sư cửu phẩm còn con, mà lại bày đặt như vậy. Thôi vậy, ta 2 đời làm người, lười so đo với đám tiểu tử này. Đại sư huynh, chuẩn bị để ta nhận sai thế nào đây? Quỳ xuống, dập đầu 3 cái. Đại sư huynh như vậy có phải hơi... Sư tỷ, sao tỷ còn bênh tên phế vật này vậy? Ngươi nói người thân là một kiếm sư cửu phẩm, ngươi cứ gây khó dễ cho một kẻ ngay cả kiếm khí cũng không tụ được như ta. Làm gì chứ? Ta hiểu rồi. Ngươi ghen tị, Tôn An. Ngươi ăn nói kiểu gì vậy? Đại sư huynh của chúng ta là kiếm sư cửu phẩm, chẳng bao lâu nữa sẽ nhất kiếm độc tôn rồi. Nhân vật như vậy ở Hoàng thất Trung Châu cũng là thượng khách được mời ngồi ghế trên. Hắn cần ghen tị với ngươi sao? Ngươi có phải quên mất cái sơn trang này họ gì rồi không? Họ Vạn, Vạn cái rắm, họ Trang mới đúng. Ta là người của Vạn Kiếm Sơn Trang, đệ tử chân truyền duy nhất. Các ngươi chẳng qua cũng chỉ là những kẻ được triệu từ bên ngoài mà thôi. Các ngươi đố kỵ với ta sao? Còn chuyện này nữa, Thiên Kim tiểu thư hạ ra được các ngươi nâng niu như sao vành nguyệt. Kết hôn nước giấy trắng mực đen cùng kẻ phế vật như ta dám chắc những người có mặt ở đây, không chỉ đại sư huynh ghen tị với ta, phần lớn các ngươi đều ghen tị với ta. Ngươi xem, bị ta nói trúng rồi chứ gì? Ở địa bàn nhà ta, bắt ta quỳ xuống. Nằm mơ đi, ngươi im miệng. 3 ngày sau, đại lễ truyền thừa cho đệ tử đời thứ 3 sẽ tiến hành. Đến lúc đó, nếu ngươi vẫn không tụ được kiếm khí, sẽ bị trục xuất khỏi sơn trang, cho dù ngươi họ Trang cũng không được. Đây là trang quy, đúng. Đến lúc ấy, ngươi ngay cả ngoại môn đệ tử cũng chẳng bằng. Nếu ngươi bị trục xuất khỏi gia môn, đừng băng hạ ra ta cho ngươi một chỗ dung thân. Được, không sao cả. Trên đời này, ta còn tay còn chân, lẽ nào lại đến mức phải chết đói? Bây giờ thì sao? Ta còn chưa bị đuổi đi. Các ngươi còn dám gây sự với ta? Tự lượng sức mình đi. Tránh ra. Đại sư huynh, chắc huynh nuốt không trôi cục tức này trong lòng, nên muốn động tay với ta. Trang quy Vạn Kiếm Sơn Trang, đệ tử ra ngoài phải mang kiếm theo người. Vậy, kiếm của ngươi đâu? Không mang. Nếu vi phạm điều này, thì đáng tội gì? Kẻ vi phạm trang quy phải ngâm mình ở Bích Ba Đàm 3 ngày 3 đêm để răn đe. Bích Ba Đàm vào mùa này lạnh lắm đấy. Tiểu tử này lần trước rớt xuống nước, suýt chết đuối. Ngươi nói lần này hắn có bị chết cống không? Tôn An, mau chào hỏi đại sư huynh đi, nếu không với tu vi còn cõi của ngươi, ngâm mình 3 ngày, sợ rằng không chết cũng bệnh một trận. Sư tỷ, tiểu tử này cậy mình họ Trang, hắn vốn khinh bỉ đệ tử ngoại tộc như chúng ta, giờ vi phạm trang quy, đáng bị phạt. Tôn An, ngươi thân là đệ tử chính tông, lại là thiếu chủ sơn trang, càng nên lấy thân làm gương. Là tự ngươi đi ngâm mình ở Bích Ba Đàm, hay là ta đưa ngươi đi? Hả? Đại sư huynh hỏi người đó, ta chọn. Không đi. Ta chọn. Không đi, ngươi điếc à? Trong lựa chọn của đại sư huynh, không có lựa chọn không đi. Tôn An, đến lúc nào rồi mà ngươi còn muốn khiêu khích? Trang chủ từng nói, trang quy, công bằng với tất cả, bất kể nội môn, hay ngoại môn, hay là chính tông hoặc bảng hệ. Phạm phải ắt bị phạt. Vì ngươi không phối hợp, vậy ta chỉ có thể đưa ngươi đi thi hành trang quy. Khoan đã, ngươi còn muốn gì? Đệ tử Vạn Kiếm Sơn Trang không mang kiếm, đúng là vi quy, nhưng có một điều lệ ngoại lệ. Điều lệ ngoại lệ? Sao ta chưa từng nghe nói? Đúng là có điều lệ ngoại lệ. Tu vi đạt tới cảnh giới kiếm tôn thì có thể không cần mang kiếm bên mình. Cảnh giới kiếm tôn liên quan gì đến ngươi? Kể ngay cả kiếm khí cũng không tụ được thì đã sao? Ngươi là cửu phẩm kiếm sư, chỉ một bước nữa là có thể đạt tới cảnh giới kiếm tôn. Vậy ngươi nên biết, nếu đạt tới cảnh giới kiếm tôn, có một dấu hiệu rất quan trọng, cần ngươi nói à? Tu hành đến cảnh giới kiếm tôn, có thể đem kiếm ý của bản thân giao tiếp với kiếm. Ngự kiếm chính là dấu hiệu của cảnh giới kiếm tôn, mà đây cũng là mục tiêu mà ta không ngừng truy cầu bấy lâu nay. Vậy bây giờ, ta sẽ cho ngươi thấy cái gọi là ngự kiếm mà ngươi đang theo đuổi. Cái gì vậy?
Ta đột nhiên cảm thấy, ta cũng cảm thấy một luồng khí lạnh. Chẳng lẽ hắn? Sao có thể chứ? Không thể nào, ta không tin. Không thể nào. Hắn rõ ràng ngay cả kiếm khí. Không đúng. Hắn khí còn chưa thành. Không thể nào. Tuyệt đối không thể nào. Chẳng lẽ... Kiếm đến. Kiếm đến. Kiếm đến. Thiếu gia, kiếm của ngài. Bái kiến tông chủ. Kỳ lạ. Vừa rồi luồng kiếm ý mạnh mẽ và khác thường kia, sao đột nhiên biến mất rồi? Tổ phụ, Trang Hồng ta đường đường bát phẩm kiếm tôn, bá chủ một phương. Tôn An, ngươi thật sự quá khiến ta thất vọng rồi. Ta không có thứ hậu nhân vô dụng như ngươi. 3 ngày sau, sẽ có một vị kiếm tiên đến Vạn Kiếm Sơn Trang ta. Các người nhất định phải nắm bắt cơ duyên. Nếu có thể lĩnh hội kiếm ý của bậc kiếm tiên, sau này muốn bước vào hàng kiếm tôn, tất chẳng phải việc xa vời. Thậm chí đến cảnh giới kiếm tiên, cũng sẽ có trợ lực to lớn. Xin hỏi trang chủ, xin hỏi vị kiếm tiên nào vậy ạ? Thanh Phong Sơn, Lăng Xương kiếm tiên. Các người tự lo liệu đi. Người đó, thay vì nghĩ cách ở bên cạnh ta, là một nha hoàn tốt, chi bằng ngươi nghĩ xem cách thay đổi vận mệnh của mình. Ví dụ như, có một ngày, ngươi và ta đứng ngang hàng với nhau, chứ không phải chủ tử hay nha hoàn như bây giờ. Ngọc Nhi không dám nghĩ. Không được, ngươi phải dám nghĩ. Ngươi không phải muốn ta luyện kiếm sao? Nô tỳ muốn ngài luyện kiếm là có mục đích. Nô tỳ hy vọng ngài có thể tụ được kiếm khí, không bị đuổi khỏi sơn trang. Đúng vậy, như vậy là rất tốt. Ngươi xem, bây giờ ngươi đã có mục tiêu rồi, ngươi phải vì nó mà phấn đấu. Như vậy, ta cho ngươi một cơ hội. Chuyện gì vậy? Thiếu gia, ngươi đã làm gì Ngọc Nhi? Tặng ngươi một cơ duyên. Như vậy đi, 3 ngày sau, nếu ngươi có thể lĩnh ngộ được kiếm khí này, ta sẽ đồng ý với ngươi. Vào ngày thành lễ, ngưng tụ được kiếm khí, hoàn thành thử luyện, ở lại sơn trang. Lời này là thật chứ? Đương nhiên rồi. Ta từ trước đến giờ nói một là một, hai là hai, nhưng ta nói trước cho ngươi biết, nếu ngươi không thể lĩnh ngộ được, thì sau này đừng nhắc đến chuyện ta luyện kiếm nữa. Sau này, mối quan hệ của chúng ta chấm dứt tại đây. Ta sẽ đi du ngoạn tứ hải bát hoang của ta, ngươi tiếp tục ở lại sơn trang làm nha hoàn. Thế nào? Thiếu gia, ngài chờ đó. Ngọc Nhi nhất định sẽ cố gắng lĩnh ngộ, cố gắng trong 3 ngày sẽ ngộ ra. Tốt, cố lên. Cố lên. Giật cả mình. Ta còn tưởng Tôn An thật sự có thể ngự kiếm chứ? Đúng vậy. Vậy tại sao kiếm của chúng ta vừa nãy lại rung? Chắc là do trang chủ đến, nên mới cộng hưởng. Xem ra, chỉ có thể là lời giải ấy. Không ngờ Lăng Xương kiếm tiên lại đến Vạn Kiếm Sơn Trang. Được cô ấy chỉ điểm 1-2, hẳn là lợi ích chẳng nhỏ. Đến lúc đó, ta nhất định phải thỉnh giáo Lăng Xương kiếm tiên 1-2 điều. Tôn An, nếu 3 ngày sau ngươi vẫn không thể tụ được kiếm khí, hạ tình thành ta nhất định sẽ tử hôn với ngươi. Tự lo liệu đi. Coi như người may mắn, có người mang kiếm đến cho người rồi. Đi thôi. Thiếu gia, đừng để ý đến họ. Kiếm của ngài, nô tỳ mang tới rồi. Chúng ta đi luyện kiếm có được không? Thiếu gia, ngươi đi đâu vậy? Nghe nói Ngọc Điếu Phố, vịt quay ở đó rất ngon. Ta thèm rồi, ta muốn đi ăn thử. Thiếu gia, chúng ta không đi Ngọc Điếu Phố, chúng ta đi luyện kiếm có được không? 3 ngày sau, nếu ngài vẫn không tụ được kiếm khí, này, đã nói rồi, ta thật sự không hứng thú. Này ngươi, thiếu gia, nếu ngài không đi luyện kiếm thì cứ chém Ngọc Nhi đi. Không đến mức đó. Ngươi đứng lên đi, nhanh. Tổ phụ ta đều ép ta luyện kiếm, phụ thân ta cũng ép ta luyện kiếm. Nô tỳ vẫn chỉ nói một câu ấy, ngươi mà không đi luyện kiếm thì cứ chém Ngọc Nhi đi.
Ngươi muốn chọc tức ta à? Ngươi đứng lên trước đi, nào. Ta hỏi ngươi, ngươi cho ta một lý do để luyện kiếm đi. 3 ngày sau, nếu ngài vẫn không tụ được kiếm khí, thì sẽ không thể hoàn thành trưởng thành lễ. Đệ tử không hoàn thành trưởng thành lễ, sẽ bị trục xuất khỏi Sơn Trang. Thế thì tốt quá. Trục xuất thì trục xuất thôi. Thế giới rộng lớn như vậy, ta cũng muốn đi xem khắp 4 biển 8 phương, 9 châu xem sao. Nhưng nếu người bị đuổi đi rồi, thì không thể mang bất cứ thứ gì đi được. Kể cả nô tỳ. Nếu vậy thì, nô tỳ không thể hầu hạ người được nữa. Sẽ mãi mãi rời xa người. Nghe ta nói này, ta đi rồi người sẽ được giải thoát. Người không cần hầu hạ ta nữa. Với tính cách của phụ thân ta, ông ấy sẽ sắp xếp cho người việc khác. Sẽ không bạc đãi người đâu. Người phải vui chứ. Không được đâu. Nô tỳ từ 4 tuổi đã theo ngài. Cả đời này của Ngọc Nhi chỉ trung thành với thiếu gia mà thôi. Nô tỳ cả đời không muốn rời xa người. Ta muốn hầu hạ người cả đời. Người muốn hầu hạ ta cả đời sao? Ta nói với người, trên thế giới này, không có ai có thể ép ta làm những việc ta không muốn làm. Kể cả ngươi cũng không được. Ngươi là một con người, phải có chính kiến của riêng mình, chứ không phải nghĩ đến việc làm nô lệ hay tỷ nữ. Ngươi là Tôn An. Đúng là ta. Ta, một kiếm tôn phẩm cấp 2, lại phải ám sát một phế vật ngay cả kiếm khí cũng không tụ được, thật là phí sức. Tiểu tử, ngoan ngoãn chịu chết đi, ta cho ngươi một cái chết nhẹ nhàng. Trời. Hắn sao lại lợi hại như vậy? Lên. Phụ thân, ngươi tìm con có việc gì? Trọng Nhi, ngồi xuống đi. Ta gọi người đến là muốn nói với ngươi một chuyện. Phụ thân cứ nói, ta chuẩn bị để đệ đệ ngươi, Trang Phi trở về. Trang Phi, con nghe không nhầm chứ? Ngươi chẳng lẽ quên rồi sao? Nàng dâu của người cũng là ái thê của con đến Yên đã chết như thế nào rồi chứ? Đó là Trang Phi, cấu kết với Hạo Thiên Tông, âm mưu lật đổ Sơn Trang Vạn Kiếm của chúng ta. Trùng hợp thay, bị Yến Như bắt gặp cuộc mật đàm của chúng, liền bị chúng tàn nhẫn sát hại. Lúc đó nhi tử không giết hắn, đối với hắn đã là vô cùng khoan dung rồi. Bây giờ người lại muốn tìm hắn về, chẳng lẽ nhi tử nghe nhầm sao? Phụ thân, đó chỉ là một tai nạn. Phụ thân, tổ phụ. Đại ca, lâu ngày không gặp, vui mừng khôn xiết. Lệch Nhi, gặp đại bá của con chào đại bá. Đại ca, lúc đó cái chết của đại tàu, ta không hề ra tay. Là người của Hạo Thiên Tông giết. Không liên quan đến ta. Không liên quan đến ngươi. Ngươi là người đưa hắn vào. Lúc Yến Như chết, ngươi ở đó lạnh lùng nhìn. Ngươi dám nói không liên quan đến ngươi sao? Nếu Huỳnh nói như vậy, vậy thì thôi. Ta sẽ phế ngươi. Đủ rồi. Phụ thân, ngươi tìm tên xúc sinh này về, rốt cuộc là ý gì vậy? Cũng không phải vì nhi tử phế vật Tôn An của người. An Nhi, Vạn Kiếm Sơn Trang là do ta khổ tâm gây dựng mấy chục năm. Nhưng các ngươi, hậu duệ đời sau, không có ai ra gì. Đặc biệt là nhi tử ngươi, Tôn An, là thiếu trang chủ của Sơn Trang. Đến giờ vẫn chưa ngưng tụ được kiếm khí. Nếu hắn cứ tiếp tục như vậy, số phận của hắn chỉ có thể bị trục xuất. Nhưng nếu hắn bị trục xuất, thì dòng dõi Trang gia ta sẽ bị đứt đoạn. Cho nên, ta chỉ có thể để đệ đệ ngươi, Trang Phi, trở về. Hy vọng của Sơn Trang chỉ có thể dựa vào lão nhị. Phụ thân, người thực sự muốn làm như vậy sao? Lúc đó người đã đuổi hắn ra khỏi Sơn Trang, lấy cớ giữ mạng cho hắn đến chính là người. Bây giờ lại tìm hắn về, vẫn là người. Người chẳng lẽ muốn để Yến Như dưới suối vàng không được nhắm mắt sao? Phụ thân,
Hiện nay đệ tử đời thứ 3 của Sơn Trang đều là những người được các thế lực gia tộc phái đến học nghệ. Tâm của họ không thể nào mãi hướng về chúng ta. Thậm chí vì Sơn Trang thiếu người kế thừa mà dẫn đến phản phệ. Vì vậy, ta không thể vì một sai lầm nhất thời mà đánh mất tương lai của Sơn Trang. Sai lầm nhất thời. Năm đó cái chết bất ngờ của Yến Như đã gây ra cú sốc rất lớn cho An Nhi, nếu không thì hắn cũng không đến nỗi. Đại ca, Điệt Nhi ta đã trưởng thành rồi chứ? Hiện tại lại cả kiếm khí cũng chưa tụ được. Xem ra huynh thật sự là dạy con bất tài. Phụ lòng phụ thân, một lòng khổ tâm. Tổ phụ, hiện tại tu vi của Tôn Nhi đã đạt đến đỉnh phong cửu phẩm kiếm sư. Nếu không có gì bất ngờ, trong thời gian ngắn, nhất định sẽ đột phá vào hàng ngũ kiếm tôn, trở thành một trong những kiếm tôn trẻ tuổi nhất toàn cõi Thanh Châu. Người đã bước vào cảnh giới bán bộ kiếm tôn rồi sao? Thật là may mắn cho Trang gia ta. Trọng Nhi à, ta đã quyết định cho phép nhị đệ Trang Phi của ngươi cùng thê tử hắn trở về, ghi lại vào gia phả. Chuyện này tạm thời giữ bí mật. Đợi đến 3 ngày sau, lễ trưởng thành của đệ tử đời thứ 3, Tôn Nhi ta Trang Lịch nhất định có thể áp chế những đệ tử của các thế lực gia tộc. Đa ta phụ thân. Ta xuyên không đến đây, kế thừa thân thể và ký ức của Tôn An, thân mẫu của Tôn An. Việc này nên làm. Nhi tử à, con sao lại trở về? Kiếm thuật luyện tập thế nào rồi? Không có. Tiểu tử này không luyện cũng được. Từ nay về sau, không muốn luyện thì thôi. Cha cũng sẽ không ép con nữa. Cha, người không tức giận chứ? Tức giận có ích gì? Chẳng phải vẫn phải đối mặt với hiện thực sao? Từ khi mẹ con mất, cha vẫn luôn ép con. Chưa bao giờ nghĩ đến vết thương lòng của con. Cha nghĩ lại, có lẽ là cha đã sai rồi. Nếu lúc đó dành nhiều thời gian hơn, cùng con đi du sơn ngoạn thủy thì có lẽ bây giờ con có thể là một kiếm giả. Có lẽ vậy. Yến Như à, nàng Á, sao lại ra đi sớm như vậy? Để ta và An Nhi luôn nhớ thương nàng. Sau khi mẹ mất, cha luôn giữ vẻ nghiêm khắc, rất ít khi trước mặt ta bộc lộ sự mềm yếu của mình. Xem ra hôm nay tổ phụ tìm Trang Phi trở về đã gây ra cú sốc quá lớn cho ông ấy. Từ khi ta tái thế, vẫn luôn dùng ràng buộc kiếp trước, trói buộc bản thân. Rốt cuộc là đúng hay sai đây? Có lẽ nên chăng ta nên làm điều gì đó cho người cha đáng thương này. Nàng xem, Yến Như đừng cười ta nhé. Ta lại khóc trước mặt con. Như vậy thật quá mất mặt. Con à, con về sau muốn làm gì thì làm. Cha sẽ không can thiệp vào suy nghĩ của con nữa. Cha, con chuẩn bị luyện kiếm chăm chỉ. Tốt, con nói lại lần nữa đi. Ít nhất không bị đuổi khỏi sư môn. Có lẽ vậy. Con à, không cần. Con à,
có thể hiểu được sự khó khăn của cha. Cha đã mãn nguyện rồi. 13 năm nay, con đều không đột phá bản thân. Còn luyện thêm 3 ngày nữa, thì có ích gì đâu. Nếu quá dễ dàng, thể hiện thực lực của mình, sợ rằng sẽ làm cha sợ mất. Nên nói thế nào đây? Nhưng mà, con cũng đừng tự trách quá. Cũng đừng quá lo lắng. 3 ngày nữa, cho dù con thật sự bị đuổi đi, cha vẫn luôn ở bên con, cùng con rời khỏi trang kiếm này. Chúng ta sẽ mang cả Ngọc Nhi đi. Cha không muốn con ở bên ngoài, quá cô đơn. Thương thay tấm lòng cha mẹ trên đời. Hay là hôm nay chúng ta đi thôi, không cần đợi đến 3 ngày nữa. Vì cha thực sự không muốn nhìn thấy trước mặt mọi người con bị người ta chế giễu, bị người ta sỉ nhục. Tại sao nhất định phải đi? Đó là bởi vì người quên rồi sao? Người là trưởng tử của nhà Trang gia, con còn có danh hiệu thiếu chủ nữa. Chúng ta sinh ra ở đây, tuyệt đối không thể như loại cầu hoang bỏ nhà ra đi. Nhưng mà, không có nhưng mà. Cha, người cứ yên tâm. Ngày lễ trưởng thành, con sẽ cho tất cả mọi người biết nhi tử được cha nghiêm khắc dạy dỗ, xuất sắc đến nhường nào. Nhi tử à? Cha có câu nói này của con, chết cũng đáng. Sau lễ trưởng thành, cho dù con có chuyện gì xảy ra, cha đều sẽ cùng con, cùng tiến cùng lùi. Được. Đi thôi. Ngươi là một con người, phải có chính kiến của riêng mình, chứ không phải nghĩ đến việc làm nô lệ hay thị nữ. Thiếu gia, ta nhất định sẽ lĩnh hội kiếm ý mà ngài ban cho. Ngọc Nhi, cầm kiếm làm gì vậy? Chẳng lẽ là muốn luyện kiếm? Ngươi thật có chí hướng, là một thị nữ, lại tranh thủ lúc rảnh rỗi mà lén luyện kiếm, là muốn một ngày nào đó có thể lĩnh ngộ được kiếm khí, xuất đầu lộ diện sao? Chúng ta đều là thị nữ, sao lại cười nhạo ta? Nếu đã hiểu rõ thân phận của mình, thì đừng làm những việc khiến người ta dở khóc dở cười. Ngươi làm gì vậy? Đưa cho ta, đưa cho ta. Ngươi làm gì vậy? Buông tay, buông tay. Có thời gian luyện kiếm, không bằng giúp chúng ta giặt quần áo. Đây là quần áo của các ngươi, sao lại bắt ta giặt cho các ngươi? Để ngươi giúp là coi trọng ngươi rồi. Ngươi biết nhị gia đã bí mật trở về chưa? Đến 3 ngày nữa, thiếu gia nhà ngươi bị đuổi khỏi trang viên, lão gia nhà ngươi cũng chẳng còn xa nữa. Đường đường là nha hoàn của đại phòng mà, nếu không học thêm nhiều việc trước, tương lai không biết sẽ khổ sở đến mức nào. Không đâu, thiếu gia sẽ không bị đuổi khỏi trang viên. Chỉ cần ta hoàn thành lời hứa, hắn sẽ hoàn thành lễ trưởng thành. Còn nữa, những bộ quần áo này các người tự giặt đi. Ta đi luyện kiếm đây. Ta không rảnh. Cái gì vậy? Thật cho mình là cụ hành rồi. Đợi đến khi thiếu gia nhà ngươi bị đuổi khỏi trang viên, lúc đó chúng ta xem bộ mặt của ngươi là được. Lúc đó phải khiến người nhục nhã mới được. Đi thôi. Nương, con có thể cầu xin người một việc không? Nữ nhi, con khách sáo với mẫu thân làm gì? Muốn gì, con cứ nói. Con nghe nói Lăng Xương Kiếm Tiên từng vì nợ Hạ gia một ân tình, đã để lại một kiếm ý của mình ở Hạ gia. Mẫu thân có thể cho con kiếm ý này không? Con là người thừa kế duy nhất của Hạ gia. Kiếm ý này mẫu thân vốn định cho con rồi. Vậy mẫu thân có thể cho con ngay bây giờ không? Không được, kiếm ý này vô cùng quý giá. Nó có thể giúp con tương lai khi đột phá cảnh giới kiếm tôn, thuận lợi vô cùng. Còn bây giờ, con chỉ là kiếm sư lục phẩm, sợ rằng còn rất xa cảnh giới kiếm tôn.
Con muốn kiếm ý này làm gì? Con muốn cho Tôn An. Con nói gì? Con muốn cho Tôn An. Nếu hắn có thể lĩnh ngộ kiếm ý này, ắt sẽ tụ ra kiếm trở thành một kiếm giả. Nói bậy. Kiếm ý này vô cùng quý giá, hơn cả vạn kim. Ta không cho phép con cho kiếm ý này cho người ngoài. Ta không cho phép. Nhưng Tôn An là vị hôn phu của con mà. Nếu hắn không thể tụ kiếm khí, về sau chẳng phải làm cho nhà ta bị người ta cười nhạo sao? Vị hôn phu, còn chưa phải là phu quân. Tốt lắm, mẫu thân cũng đã chuẩn bị sẵn sàng rồi. 3 ngày sau, lễ trưởng thành của Vạn Kiếm Sơn Trang. Con hãy công khai tuyên bố, hủy bỏ hôn ước với Tôn An. Hạ gia tuyệt đối không chấp nhận một phế vật đến kiếm khí còn không thể tụ nổi làm rể. Nhưng mẫu thân, hôn ước kia có lời thề. Nếu vi phạm, mẫu thân sẽ bị phản phệ đấy. Hôn ước là do ta và Liễu Yến Như định ra. Nay Yến Như đã khuất nhiều năm như vậy rồi. Sức mạnh của lời thề đã chẳng còn bao nhiêu. Thêm nữa những năm này, công lực của mẫu thân tăng mạnh. Chỉ một chút lời thề, làm sao có thể làm hại được ta? Trước kia con ở trong Sơn Trang, không phải đã nói với mọi người rằng, nếu 3 ngày sau Tôn An không thể vượt qua lễ trưởng thành, con sẽ tuyên bố hủy bỏ hôn ước với hắn sao? Nay mẫu thân đã làm như vậy rồi, sao con vẫn không vui chứ? Con đừng nói là yêu tên phế vật đó rồi chứ. Con không biết. Con chỉ biết từ khi con biết chuyện, hắn đã là vị hôn phu của con. Thiên kiếm đại lục, sức mạnh vi tôn. Nếu con ở cùng với một tên phế vật như vậy, tương lai của con chắc chắn sẽ rất thảm. Mẫu thân là người từng trải. Phụ thân con chính là một ví dụ. Lúc đó, mẫu thân bị tình yêu làm cho mù quáng. Chọn chúng phụ thân con đến một kẻ phế vật như thế, hoàn toàn không thể giúp phụ trợ nhà ta phát triển thịnh vượng. Những điều này con đều thấy hết rồi. Không cần mẫu thân phải nói thêm gì nữa đâu. Nữ nhi, nghe lời mẫu thân. Mẫu thân sẽ không hại con đâu. Được rồi. Mẫu thân, con nghe lời mẫu thân. Tên Tôn An đó là cái gì chứ? Dám bất kính với đại sư huynh. Nếu không phải trang chủ đột nhiên xuất hiện, tiểu tử đó đã bị ném xuống Bích Ba Đàm. Ngâm mình cho tốt. Phải không? Đúng, đúng rồi. May mà tên Tôn An đó 3 ngày sau sẽ bị đuổi khỏi Sơn Trang. Đến lúc đó, mắt không thấy tai không nghe. Đúng đúng đúng. Đại sư huynh, huynh nói, huynh có khả năng sau lễ trưởng thành được thăng chức làm thiếu trang chủ không? Hạo Thiên Tông với Vạn Kiếm Sơn Trang ta, kẻ thù số 1, ngươi. Chuyện này không liên quan đến các người, cút đi. Xin lỗi đại sư huynh, đã lừa người lâu như vậy, nhưng ta khuyên người không nên ra tay. Dù sao, ta không muốn làm hại ngươi. Được. Được lắm. Ngươi lại giấu kín như vậy, ta không hề phát hiện ra. Đại sư huynh, ta cũng không nói nhiều. Hôm nay ta đến là để mời ngài gia nhập Hạo Thiên Tông. Ta không giống các người đến những kẻ dựa lưng thế lực. Ta chỉ là một tiểu tử mồ côi. Sơn Trang có ơn nuôi dưỡng ta. Ta làm sao dám phản bội. Nhưng Sơn Trang lại phản bội ngươi. Ban đầu tên phế vật Tôn An kia sắp bị đuổi khỏi Sơn Trang, nhưng họ lại tìm được một trang lịch. Rõ ràng là không muốn để Vạn Kiếm Sơn Trang rơi vào ngoại tộc. Ngoài ra, Vạn Kiếm Sơn Trang sức mạnh vi tôn, không theo kiểu dòng dõi huyết thống. Hình tượng chính trực, khiến người ngoài kính phục. Thực ra thì ta khinh. Vậy ngươi nói với ta những điều này để làm gì? Cho dù ta phản bội Sơn Trang, gia nhập Hạo Thiên Tông, vẫn không được gì cả. Dĩ nhiên là có thể được. Chỉ cần Hạo Thiên Tông chúng ta nuốt chửng Vạn Kiếm Sơn Trang, ngươi có thể giữ nguyên vị trí hiện tại và được Hạo Thiên Tông coi trọng. Thay vì như bây giờ, sau lễ trưởng thành 3 ngày kết thúc, xác suất cao chỉ trở thành một đệ tử bình thường thôi. Dù sao, ngươi cũng không họ Trang. Đây là kiếm ý của Hạo Thiên Kiếm Tiên, của Hạo Thiên Tông chúng ta, có thể giúp ngươi đột phá. Nếu trong lễ trưởng thành có ai muốn ngăn cản ngươi có thể giết họ.
Ngươi đến đây làm gì? Đại sư huynh đó là thiên phú khác người. Tuổi còn trẻ đã là cửu phẩm kiếm sư. Trong kiếm trang ngoại đại sư huynh chúng ta, còn ai có thể làm thiếu chủ? Chắc chắn là đại sư huynh. Nhưng ta nghe nói, trang chủ bí mật đưa về 2 người, là nhánh thứ 2 của gia tộc Trang. Ta cũng nghe nói rồi. Trang Lịch đó. Ta nỗ lực như vậy, nhưng cuối cùng vẫn không thắng được Trang ra sao. Được rồi, đừng nói những lời này nữa. Về Sơn Trang thôi, đại sư huynh. Ta có một chiêu kiếm muốn xin chỉ giáo. Các người về trước đi. Vậy chúng ta về trước. Phi Dương, người có chiêu kiếm nào chưa hiểu, mà lại phải xin chỉ giáo muộn như vậy? Hóa ra là người của Hạo Thiên Tông. Là kiếm tôn. Phi Dương, mau rút. Đại sư huynh, bình tĩnh. Được, bái kiến thiếu tông chủ. Ngươi lại là thiếu chủ Hạo Thiên Tông. Hạo Thiên Tông là kẻ thù số 1 của Vạn Kiếm Sơn Trang chúng ta. Cô đến làm gì? Ngày mai là lễ trưởng thành, mà ngươi lại ngủ đến khi mặt trời lên cao mới dậy, ngươi không biết lo lắng sao? Lo lắng có ích gì chứ? Cái này cần phải thuận theo tự nhiên. Chuyện này đâu phải cứ cưỡng cầu là được. Ngươi không luyện, chẳng phải càng không thể đắc thành sao? Bá phụ đâu rồi? Ông ấy không thúc giục ngươi luyện kiếm sao? Ông ấy à? Nhi tử à? Con muốn ăn gì nào? Làm lẩu đi. Đúng ý ta. Lẩu thì lẩu. Đây không phải là Tỉnh Thành cô nương sao? Cô đến rồi. Vậy 2 người cứ nói chuyện trước. Ta có việc ra ngoài trước. Ngươi xem, phụ thân ta cũng không ép ta nữa. Tôn An, người rốt cuộc có quan tâm đến ta không? Quan tâm cô. Không phải cô ghét ta sao? Ta khi nào ghét ngươi? Chính cô nói. Nếu để người khác biết cô có một hôn phu, đến cả kiếm khí cũng không tụ được, thật xấu hổ. Nếu ngày lễ trưởng thành ta bị đuổi khỏi Sơn Trang, cô sẽ hủy hôn với ta. Chẳng phải cô ghét bỏ ta sao? Vậy chứng tỏ trong lòng ngươi chưa từng có ta. Nếu trong lòng ngươi có ta, ngươi sẽ ngưng tụ được kiếm khí, lại càng không để ta có lý do để hủy hôn. Có vẻ Hạ Tỉnh Thành vẫn còn tình cảm với ta. Tuy rằng người này diện mạo giống hệt nàng ấy, nhưng tính cách hoàn toàn trái ngược. Nếu không ta nhất định sẽ... Ta không hiểu, ánh mắt của người đời thực sự lại quan trọng như vậy sao? Nếu cả đời này của ta được định sẵn là một người bình thường, cô thực sự sẽ đá ta đi sao? Được. Được. Vậy nếu ta nói với cô rằng thật ra ta đã sớm vô địch thiên hạ, độc kiếm thiên hạ, vậy cô định thế nào? Cái này, đối với Hạ gia, hẳn là vật trọng yếu. Ngươi vừa rồi cũng nói, tình cảm là tương hỗ. Ta cho ngươi kiếm ý, ngươi cho ta vượt qua lễ trưởng thành, chúng ta cùng nhau cống hiến, cùng nhau hồi báo. Thời gian không nhiều, nhanh chóng lĩnh ngộ đi. Chờ chút. Cái này, đối với cô rất quan trọng. Đối với ta chẳng đáng giá gì. Ngươi, tâm ý của cô ta đã nhận được rồi. Cái này của cô, 8 phần 10 là cô trộm từ nhà ra. Ta không thể nhận. Cảm ơn. Ngươi thật sự không muốn ở cùng ta sao? Lễ trưởng thành, ta biết phải làm gì. Sau khi lễ trưởng thành kết thúc, ta và cô, ta nhất định sẽ cho ngươi một lời giải thích. Nếu vậy thì... Nếu ta nhẫn nhịn không nói, người thân nhất định sẽ chịu khổ. Nếu ta xuất kiếm chấn động trời đất, chẳng phải là lay động nền tảng của thế gian này sao? Ta không thuộc về cõi thế gian này, nên dùng sức mạnh này ảnh hưởng bọn họ sao? Khó xử quá. Tôn An, lâu rồi không gặp, thằng phế vật này còn chưa chết. Bọn chúng làm sao vậy? Có lẽ không tìm được cơ hội ra tay.
Trang phi trang lịch, các người đến làm gì? Đồ hỗn xược, dám gọi thẳng tên ta. Ngươi không nên gọi ta một tiếng nhị thúc sao? Nhị thúc. Ngươi cũng xứng sao, lớn tiếng quá rồi. Lịch Nhi, giúp ta dạy dỗ hắn một chút. Độc kiếm thiên hạ. Tôn An, ngươi biết mình đang nói gì không? Ta chỉ bảo ngươi tụ kiếm khí, cố gắng theo kịp bước chân của ta. Khi ngươi không còn bị người ta chế giễu, ta đã rất hài lòng rồi. Cô hài lòng rồi. Cô quan tâm chính là chút ít tôn nghiêm của cô. Cô có quan tâm đến tôn nghiêm của ta không? Cô cùng với những người khác sỉ nhục ta, chế giễu ta, có nghĩ đến cảm giác của ta không? Đúng rồi, vậy ta hỏi ngược lại cô có gì khiến ta hài lòng? Chẳng lẽ có thể cùng Hạ Tình thành ta thành thân, vẫn chưa thể khiến Tôn An ngươi cảm thấy hài lòng? Cô là tiểu thư Hạ gia. Cô tuổi còn trẻ, tu vi đã gần đạt đến thất phẩm kiếm sư, lại xinh đẹp. Nam nhân có thể thành thân với cô, ngủ mơ cũng phải cười tình. Người biết là tốt rồi, đó chính là vấn đề lớn nhất của cô. Cô luôn đặt mình ở một vị trí cao cao. Chỉ vì ta tu vi thấp, ta nên định hót cô, nhượng bộ cô, bám víu cô. Cô có biết, giữa hai người quan trọng nhất chính là tình cảm. Tình cảm là tương hỗ. Tôn An, nếu 3 ngày sau người vẫn không thể tụ kiếm khí, Hạ Tình thành ta sẽ hủy hôn với người. Tôn An, ta xin người cố gắng lên. Ngươi phải biết ta là vị hôn thê của ngươi. Ngươi lại như vậy, mất mặt không chỉ có ngươi, còn có ta nữa. Nếu cô không có việc gì, thì về trước đi. Ta phải chuẩn bị đồ đạc. Làm gì? Ta không muốn giải thích nhiều. Trong vật này có Lăng Xương kiếm tiên, để lại một đạo kiếm ý, nên có thể giúp người tụ kiếm khí. Phụ thân, con làm như vậy, có phải quá ức hiếp hắn không? Dù sao hắn ngay cả kiếm khí cũng không thể tụ. Con ra tay với hắn, chẳng phải là mạnh hiếp yêu sao? Vậy thì tát vào mồm, để hắn nhớ kỹ bài học. Đừng làm thương gân cốt hắn là được. Nhi tử tuân lệnh. Tôn An, đứng cho tốt để ta tát một cái. Chuyện vừa rồi mạo phạm phụ thân ta, thôi đi. Chính hắn năm đó cấu kết với Thiên Hào Tông, mới khiến mẫu thân ta bị sát hại. Ta có nên báo thù ngay bây giờ không? Dừng tay. Gan to bằng trời. Ngươi dám ức hiếp cả nhi tử ta, tìm chết. Hóa ra cảm giác bảo vệ nhi tử. Đại ca, ngươi làm gì vậy? Làm gì à? Mắt ngươi mù rồi sao? Ngươi muốn ta đánh hắn thêm lần nữa sao? Luật lệ của Vạn Kiếm Sơn Trang, tranh chấp cùng thế hệ, những người khác không được can thiệp. Ngươi đã vi phạm trang quy rồi. Ta vi phạm thì sao? Không phục sao? Xông lên đi. Ta là kiếm tôn lục phẩm, ngươi chỉ là tứ phẩm, khác nhau 2 phẩm. Cảnh giới kiếm tôn khác nhau một trời một vực. Ngươi nghĩ ngươi đánh lại ta được sao? Có đánh lại được hay không? Phải thử mới biết. Ta thừa nhận lúc nhỏ ngươi có thiên phú hơn ta, nhưng mà nói về đánh nhau, ta chưa từng thua ngươi. Nhưng mà nói về đánh nhau, ta chưa từng thua ngươi. Đại ca, quả nhiên là ngươi. Ta hiện giờ không muốn đối phó với các ngươi, bởi vì các ngươi vẫn chưa bị đuổi khỏi Sơn Trang. Ta nói cho ngươi biết, chúng ta sẽ không bị đuổi khỏi Sơn Trang. Hơn nữa An Nhi nhất định sẽ vượt qua lễ trưởng thành. Hắn vượt qua, cho dù kiếm thần hiển linh khiến hắn trong 2 ngày thành công tụ ra kiếm khí. Ngươi nghĩ các người có thể an ổn ở lại Sơn Trang sao? Ý ngươi là gì? Ngày kia, phụ thân sẽ trước mặt mọi người phong Lịch Nhi làm thiếu trang chủ. Thiếu trang chủ, hắn không phải trang chủ. Còn An Nhi nhà ta hiện tại chính là thiếu trang chủ, nhưng mà chỉ là cái danh hiệu, không đại diện được gì. Ngoài việc phong Lịch Nhi làm thiếu trang chủ, phụ thân còn sẽ truyền vị trí trang chủ cho ta. Truyền cho ngươi. Làm sao có thể? Phụ thân ở cảnh giới bát phẩm kiếm tôn đã nhiều năm. Tiếp theo sẽ bế quan đột phá cửu phẩm. Ra không thể một ngày không có chủ. Cho nên hóa ra là vậy. Hóa ra là vậy. Người biết rồi thì tốt. Đại ca, đừng để ta khó xử. Năm đó ta không tự tay ra tay với người nhà, nhưng lần sau thì chưa chắc. Ngươi
Ngươi dám? Phụ thân! Phụ thân! Tâm phiền khí trệ, kinh mạch tắc nghẽn. Nhi tử! Phụ thân! Không sao. Phụ thân có lỗi với con. Chúng ta vẫn phải rời khỏi kiếm trang. Trang Phi một khi trở thành trang chủ, thì hai cha con ta ở đây sẽ khó sống rồi. Phụ thân! Nếu hắn trở thành trang chủ, thì tình hình sẽ khó khăn. Vậy thì đừng để hắn làm được. Con ơi! Vậy con định làm thế nào? Người sẽ sớm biết thôi. Ngày mai là lễ trưởng thành của thiếu gia rồi. Nhưng ta vẫn không thể lĩnh ngộ kiếm ý này. Chẳng lẽ cả đời này ta chỉ có thể ở lại Sơn Trang, là một nha hoàn sao? Tại sao? Tại sao lại như vậy? Ta không cam tâm. Tại sao lại như vậy? Chẳng lẽ ta chỉ có thể chết đi thôi sao? Tuổi còn trẻ, sao lại nghĩ kết thúc mạng sống của mình như vậy? Ta chỉ là không có cách nào hoàn thành lời hứa với một người. Ngọc Nhi nhất định sẽ cố gắng lĩnh ngộ, tranh thủ trong vòng 3 ngày ngộ ra. Cố lên, cố lên. Ta không thể chấp nhận cục diện như vậy. Ta sẽ không thể hầu hạ ngài nữa, sẽ vĩnh viễn rời xa ngài. Chỉ cần nghĩ đến thôi, trong lòng ta đã không thể thở nổi. Ta không thể chấp nhận lời hứa. Ta thấy cô đang lĩnh ngộ kiếm đạo, nhưng cô đã qua thời kỳ luyện võ tốt nhất rồi. Không phải là người có tài luyện võ. Nếu như không thể lĩnh ngộ được, cũng là điều dễ hiểu. Ta biết, đây chính là chứng minh. Ta chỉ là một người bình thường triệt đề, giống như hàng vạn người không có gì khác biệt. Trên thế gian này, đa số đều là người bình thường. Ta biết. Nhưng từ khi ta muốn thay đổi thân phận, từ khoảnh khắc đó, ta đã rất đau khổ. Mỗi một giây phút đều rất đau khổ. Ta cảm thấy ta sắp nghẹt thở rồi. Cho nên, tỷ tỷ xinh đẹp, ta cầu xin cô đừng quản ta nữa. Ta không muốn sống trong đau khổ nữa. Hôm nay cô gặp ta, cũng coi như chúng ta có duyên. Hãy vận chuyển kiếm đạo mà cô đã lĩnh ngộ ra. Ta sẽ giúp cô một tay. Cô nói gì vậy? Ta muốn giúp cô. Mỹ nữ tỷ tỷ, Ngọc Nhi vẫn chưa được thỉnh giáo. Xin hỏi cô là? Lăng Xương trên núi Thanh Phong. Ngọc Nhi tham kiến Lăng Xương kiếm tiên. Không cần khách sáo. Chúng ta bắt đầu thôi. Bây giờ hãy vận chuyển kiếm đạo mà cô đã lĩnh ngộ ra.
Vận chuyển ra. Kiếm ý mà cô ấy lĩnh ngộ, chắc là kiếm ý của kiếm tôn phẩm cao rồi. Nếu không thì cũng không khó như vậy. Là lục phẩm hay thất phẩm? Cái này không giống kiếm ý của kiếm tôn, cũng không giống kiếm ý của kiếm tiên. Chẳng lẽ là đạo kiếm ý này? Sao vậy? Người có thể nhận được kiếm ý của kiếm thần, sợ rằng là người được kiếm thần chọn. Thật ra ta có thể dễ dàng hỏi thăm. Không có gì. Cô hãy theo quy luật vận chuyển kiếm khí của ta, vận chuyển cùng. Nếu có thể lĩnh ngộ được chút ít, cô sẽ được lợi rất nhiều. Đừng nói là cô ấy, ngay cả thực lực của ta cũng có thể tiến thêm một bước. Bốn đạo lôi kiếp này chính là lôi kiếp của cảnh giới kiếm tiên. Một đạo so với một đạo mạnh hơn. Nghe nói, gần 80% kiếm tiên đều không qua khỏi bốn đạo lôi kiếp này. Cho nên kiếm tiên mới vô cùng hiếm hoi. Lôi kiếp? Trời quang mây tạnh thế này, làm gì có lôi kiếp chứ? Cũng phải. Nhưng chuyện này cũng quá kỳ lạ rồi. May mà đã giúp cô đỡ 3 đạo lôi kiếp. Xem ra cô đã lĩnh ngộ thành công rồi. Chúc mừng cô, Ngọc Nhi. Nghe nói ngài bị thương, để ta xem. Sao mà nghiêm trọng vậy? Thiếu gia, đây là thuốc ta hãi cho ngài, không đau chút nào. Đại phu nói uống thuốc này sẽ tốt. Thiếu gia, sao ngài lại mặc ít thế này mà ra ngoài? Thiếu gia, sao ngài lại ngủ ở đây thế? Bên ngoài lạnh lắm đó, chúng ta mau vào ăn cơm thôi. Đi thôi. Ngày mai chính là lễ trưởng thành của ta tại thế giới này. Thật sự có chút mong chờ. Không hợp lẽ thường. Có lẽ là ông trời biết những năm này ta đã chịu quá nhiều khổ nạn, cho nên chiếu cố ta chăng? Cũng chỉ có thể giải thích như vậy. Cung hỷ thượng nhân, danh đăng tiên tịch. Thượng nhân đều là kiếm tiên, chênh lệch một phẩm đã là khác biệt một trời một vực. Ngài mạnh hơn ta 3 phẩm, đương nhiên phải nhận được sự tôn xưng của ta. Bây giờ, ngài có thể lấy một danh hiệu thuộc về mình rồi. Người thật có chí tiến thủ, là một nha hoàn, lại tranh thủ lúc rảnh rỗi lén lút luyện kiếm. Có phải là muốn một ngày nào đó có thể ngộ ra kiếm khí để đổi đời không? Ngươi làm gì vậy? Làm gì vậy? Buông tay, buông tay. Có thời gian luyện kiếm gì chứ? Chi bằng giúp chúng ta giặt quần áo đi. Là nha hoàn của đại phòng, nếu không tranh thủ học thêm chút việc thì tương lai không biết sẽ thảm đến mức nào đâu. Ta phải đi luyện kiếm đây. Cái gì chứ? Tưởng mình là ai chứ? Ta nói cho cô biết, trên thế gian này không ai có thể ép ta làm những việc ta không muốn làm. Ngay cả cô cũng không. Danh hiệu tuyệt tình. Như thế nào? Danh hiệu tuyệt tình. Như thế nào? Tuyệt tình. Vì sao lại dùng 2 chữ tuyệt tình? Trước đây, ta chỉ là một nô tỳ hèn mọn. Người đã thấy nô lệ nào trở thành kiếm tiên chưa? Nhìn khắp thiên kiếm đại lục vạn tài, trong cả phái, chưa từng có kiếm tiên nào không sinh ra nơi hào môn quý tộc, là kỳ tài ngút trời. Mà ngài chỉ là... Vào khoảnh khắc ta trở thành kiếm tiên, ta đã ngộ ra. Nhìn lại quá khứ, thật là thấp hèn và ti tiện. Ta muốn đoạn tuyệt với quá khứ, để bản thân càng thêm thuần khiết, sạch sẽ bước đi trên con đường kiếm đạo. Cho nên, lấy tên tuyệt tình. Thì ra là vậy. Chặt đứt quá khứ, mới có thể tiến xa hơn. Đúng rồi, tuyệt tình kiếm tiên. Có một chuyện ta luôn muốn hỏi ngài. Người nói đi, về đạo kiếm ý mà ngài lĩnh ngộ được, rốt cuộc là từ đâu mà có?
có thể một hơi tạo ra một kiếm tiền thất phẩm. Chủ nhân của hắn sẽ mạnh đến mức nào? Người cho ta đạo kiếm ý đó chỉ là một kẻ ngay cả kiếm khí cũng không tụ được, phế vật. Sao có thể như vậy được? Không gì là không thể. Ta từ nhỏ đã cùng hắn đồng hành, ta hiểu rõ hắn như lòng bàn tay. Mặc dù tu vi của ngài cao hơn ta, nhưng ta đã tu hành hơn 190 năm. Ta chưa từng nghe nói một người không có kiếm khí có thể để lại kiếm ý. Có lẽ đạo kiếm ý đó của hắn cũng là vô tình mà có được, hoặc cũng có thể tu vi của ta căn bản không phải dựa vào đạo kiếm ý đó. Dù sao tu vi của ngươi cũng có hơn 190 năm, ngươi đã từng nghe nói một đạo kiếm ý có thể tạo ra một kiếm tiền thất phẩm sao? Sợ rằng ngay cả chí tôn kiếm thần cũng không làm được đâu. Quả thật, chưa từng nghe thấy, sử sách cũng chưa từng ghi chép. Đây là ai vậy? Lấy đâu ra bộ quần áo mới vậy? To gan, dám tùy tiện chạm vào y phục của thượng nhân, mau buông tay ra. Đạo kiếm ý này lại trực tiếp khiến ta từ nhị phẩm kiếm tiên đột phá đến tứ phẩm. Thật khó tin. Theo tốc độ bình thường, ta ít nhất cần 200 năm mới có khả năng. Vậy thì bản thân đạo kiếm ý này phải mạnh đến mức nào? Cô ta lại trực tiếp bỏ qua kiếm giả, vượt đến cảnh giới kiếm sư. Lại vượt cảnh giới rồi, lại trong một hơi thở, từ kiếm sư vượt đến kiếm tôn. Chưa dừng, vẫn còn tăng. Chẳng lẽ là muốn trực tiếp trùng kích cảnh giới kiếm tiên sao? Cô ta lại trực tiếp từ một người không là gì cả, người bình thường, trực tiếp vượt đến cảnh giới kiếm tiên thất phẩm. Một hơi vượt qua tứ đại cảnh giới, chuyện này thật là chưa từng nghe thấy. Thì ra cường giả là cảm giác và tâm cảnh này sao? Ngươi, ngài vừa trải qua chỉ là một đạo cương phong lôi kiếp yếu nhất. Chắc là còn có cái mạnh hơn, cửu chuyển lôi kiếp, tịch diệt lôi kiếp và càn khôn thiên lôi kiếp mới đúng. Đạo kiếm ý này lại trực tiếp khiến ta từ nhị phẩm kiếm tiên đột phá đến tứ phẩm. Thật khó tin. Theo tốc độ bình thường, ta ít nhất cần 200 năm mới có khả năng. Vậy bản thân đạo kiếm ý này phải mạnh đến mức nào? Cô ấy lại trực tiếp bỏ qua kiếm giả, vượt đến cảnh giới kiếm sư. Lại vượt cảnh giới rồi, lại trong một hơi thở, từ kiếm sư nhảy lên kiếm tôn. Không chỉ, vẫn còn tăng. Lẽ nào là muốn trực tiếp trùng kích cảnh giới kiếm tiên sao? Cô ấy lại trực tiếp từ một người không là gì cả, người bình thường, trực tiếp vượt đến cảnh giới thất phẩm kiếm tiên. Một hơi vượt qua tứ đại cảnh giới. Chuyện này chưa từng nghe thấy. Thì ra cường giả là cảm giác và tâm cảnh này sao? Ngươi, ngài vừa trải qua chỉ là một đạo cương phong lôi kiếp yếu nhất. Chắc là còn có cái mạnh hơn, cửu chuyển lôi kiếp, tịch diệt lôi kiếp và càn khôn thiên lôi kiếp mới đúng. Đây là ai vậy? Lấy đâu ra bộ đồ mới vậy? To gan, dám tùy tiện chạm vào y phục của thượng nhân, còn không mau buông tay. Thượng nhân? Thượng nhân gì chứ? Ngọc Nhi, cô ta là ai vậy? Ăn mặc không tệ đấy chứ. Các người ở hậu sơn này làm gì vậy? Ai biết được. Cũng biết ăn diện đấy. Ta suýt chút nữa không nhận ra. Các người, Sơn Trang mời người tham gia lễ trưởng thành của đệ tử đời thứ 3 ngày mai. Vừa hay, ngày mai ta cũng phải đi.
Đoạn tuyệt tiền trần. Được thôi. Vậy chúng ta ngày mai gặp lại. Cáo từ. Đã xảy ra chuyện gì vậy? Không biết nữa. Chẳng lẽ là ta hoa mắt sao? Cô ta cứ vậy mà biến mất. Chẳng lẽ là cao nhân ẩn thế nào đó? Không thể nào. Nếu là cao nhân ẩn thế thì sao lại tôn sưng một nha hoàn là thượng nhân? Chắc chắn là dùng loại ảo thuật gì đó thôi. Này, Ngọc Nhi, sao vậy? Đổi bộ đồ là coi trời bằng vung. Xem chúng ta là không khí à? Đúng đó. Kiếm của ngươi luyện thế nào rồi? Muốn thay đổi vận mệnh của mình à? Thì phải tranh thủ thời gian đó. Dù sao thì ngươi, ngày mai phải thu dọn đồ đạc. Cút đi rồi. Chưa chắc đã cút. Ngươi xem bộ dạng của cô ta kìa, người không biết. Còn tưởng là kiếm tiền gì chứ? Ngươi nói đúng. Ta bây giờ chính là kiếm tiền. Tinh Thành. Đại sư huynh. Tinh Thành, muội đang đợi gì vậy? Tôn An, hắn còn chưa đến. Muội chẳng lẽ thật sự mong hắn trong vòng 3 ngày có thể tụ ra kiếm khí sao? Sợ là hắn không còn mặt mũi nào đến nữa rồi. Có lẽ đã sớm rời khỏi Sơn Trang rồi. Tự lượng sức mình là chuyện tốt. Tránh cho trong lễ trưởng thành này bị mọi người chê cười. Cũng phải, ta vậy mà còn ôm ảo tưởng với hắn. Tinh Thành. Tinh Thành. Sư huynh, muội lúc trước nói muốn tử hôn với hắn. Là thật sao? Đúng vậy. Vậy thì tốt quá. Tinh Thành sư tỷ cuối cùng cũng đã đưa ra một quyết định đúng đắn. Người đàn ông xứng đáng với tỷ chỉ có người mạnh mẽ như đại sư huynh mới có thể. Phi Dương, ngươi đừng nói bậy. Ta không nói bậy. Không bằng sư tỷ cho sư huynh một cơ hội. Ta và đại sư huynh chỉ là tình cảm sư huynh muội, huống chi đại sư huynh cũng chưa chắc đã thích ta. Ta thích muội. Ta thích muội. Tinh Thành, ta luôn rất thích muội. Ta biết. Từ lễ trưởng thành chúng ta sẽ chia tay. Cho nên ta không muốn giấu giếm tấm lòng của mình. Nếu muội cho ta một cơ hội, ta nguyện vì muội làm những việc thiên hạ không dám làm. Đại sư huynh, thực ra sao mọi người cứ nhìn ta vậy? Tôn An, ngươi còn mặt mũi đến đây nữa sao? Nói như vậy, ngươi còn dám vác mặt đến đây sao? Ngươi cũng phải. Danh tiếng của ngươi sợ là đã chẳng còn đất mà rơi thấp hơn. Cho dù có mất mặt cũng có thể chấp nhận. Nếu ngươi cứ nói như vậy, ta không vui rồi. Không vui thì sao nào? Cũng chẳng làm gì được. Ngươi chỉ nói xuông thôi. Tinh Thành, muội không phải muốn hủy hôn với hắn sao? Giờ hắn đến rồi. Vậy thì hủy hôn đi. Ta cứ tưởng ngươi sẽ không đến. Ta đã hứa với cô, ta nhất định sẽ đến mà. Lúc lễ trưởng thành, ta biết phải làm sao. Kết thúc lễ trưởng thành, ta nhất định sẽ cho cô một lời giải thích. Tinh Thành, muội còn đợi gì nữa? Đại sư huynh, đây là chuyện của ta và Tôn An. Hay là đợi sau lễ trưởng thành rồi hãy nói sau? Muội. Được, vậy thì ta sẽ đợi thêm chút nữa. Tất cả đệ tử đời thứ 3 tập trung tại võ trường. Chẳng phải là thân gia mẫu nhân đó sao? Bà cũng đến rồi. Hai người bọn họ vẫn chưa có hôn ước. Ông đừng gọi vậy. Nhưng mà nói về đánh nhau, ta chưa từng thua người. Huynh trưởng à, thật là bản lĩnh. Hiện tại ta vẫn chưa muốn đối phó với các người. Bởi vì các người vẫn chưa bị đuổi khỏi Sơn Trang. Ta nói cho các người biết, chúng ta sẽ không bị đuổi khỏi Sơn Trang.
Hơn nữa An Nhi nhất định sẽ vượt qua lễ trưởng thành. Hắn vượt qua. Cho dù kiếm thần hiển linh, khiến hắn trong 2 ngày thành công tụ ra kiếm khí. Các người tưởng các người có thể bình yên ở lại Sơn Trang sao? Ý gì? Này kia, phụ thân sẽ trước mặt mọi người phong Lịch Nhi làm thiếu trang chủ. Thiếu trang chủ chứ không phải là trang chủ. An Nhi của chúng ta thì sao? Hiện tại chính là thiếu trang chủ, nhưng mà chỉ là cái danh hiệu, không đại diện được điều gì. Ngoài việc phong Lịch Nhi làm thiếu trang chủ, ngôi vị trang chủ, phụ thân rốt cuộc vẫn sẽ truyền lại cho ta. Cho ngươi. Làm sao có thể, phụ thân ở cảnh giới kiếm tôn bát phẩm đã nhiều năm. Tiếp theo, sẽ bế quan đột phá cửu phẩm. Ra, không thể một ngày không có chủ. Cho nên, hóa ra là vậy. Hóa ra là vậy. Biết rồi thì tốt. Ngươi, đừng làm khó ta. Ngày đó, ta chưa từng tự tay ra tay với người thân. Nhưng lần sau, thì chưa chắc. Ngươi dám. Chà. Trong lòng uất kết, kinh mạch tắc nghẽn. Nhi tử à? Cha. Không sao. Cha xin lỗi con. Chúng ta vẫn phải rời khỏi kiếm trang. Một khi Trang Phi trở thành trang chủ, thì 2 cha con ta ở đây sẽ rất khó sống. Cha, nếu hắn trở thành trang chủ thì tình cảnh sẽ khó khăn. Vậy thì đừng để hắn làm. Nhi tử à? Con định làm gì? Người sẽ sớm biết thôi. Lăng Sơn Kiếm Tiền nói vậy. Xem ra ta biết người này. Lẽ nào là ta? Vạn Kiếm Sơn Trang xuất hiện kiếm tiên rồi sao? Kiếm tiên, mời ngồi. Vì sao vị trí chủ tọa lại trống? Lăng Sơn Kiếm Tiên này còn không xứng ngồi vị trí chủ. Lẽ nào còn cao nhân nào khác? Vạn Kiếm Sơn Trang há lại mời nổi thêm một vị kiếm tiên tới dự lễ hay chăng? Trang Hồng kia từ khi nào đã có thể diện lớn nhường ấy? Nhưng như vậy chẳng phải tốt sao? Kế hoạch hôm nay, càng nhiều người chứng kiến, càng tốt. Đá vá trời do 7 màu tạo thành: đỏ, cam, vàng, lục, lam, tràm, tím. Bậc thấp nhất là màu đỏ, bậc cao nhất là màu tím. Các đệ tử cần điều động toàn thân kiếm khí, chém vào đá vá trời. Chém đá. Chém vào đá vá trời. Trang chủ, ngài không nhầm chứ? Đá vá trời này sao có thể chém được? Đừng nói là kiếm tiên, ngay cả kiếm thần dáng thế, sợ rằng cũng không thể chém được. Đúng vậy, chuyện này tuyệt đối không thể. Hạ gia gia chủ, ta không có ý này. Chỉ là trong quá trình chém, nếu có thể lay động đá vá trời, khiến đá vá trời bộc phát ra ánh sáng từ màu đỏ trở lên, thì coi như đã thông qua lễ trưởng thành. Người thông qua, nếu muốn tiếp tục ở lại trong trang, ta sẽ phân chia công việc theo thực lực. Nếu các người muốn trở về gia tộc, cũng là trên kiếm đạo của bản thân, thêm vào một nét đậm. Trang Thiên Hạ tiến lên kiểm tra. Lời này là sao? Chờ xem sẽ biết. Đây là đá vá trời trên đỉnh Thanh Loan, do Lăng Sơn Kiếm Tiên cho mượn. Hôm nay, chúng ta cũng đã mời được Lăng Sơn Kiếm Tiên đến nâng đỡ cho Vạn Kiếm Sơn Trang ta. Bái kiến Lăng Sơn Kiếm Tiên. Không ngờ Lăng Sơn Kiếm Tiên lại là một mỹ nhân như vậy. Tinh Thành, dù cô ấy có đẹp đến đâu, trong lòng ta cũng không bằng nàng. Ta sao có thể so sánh với Lăng Sơn Kiếm Tiên chứ? Đương nhiên có thể. Tinh Thành, nàng đừng quá khiêm tốn. Từ từ đã. Đại sư huynh, Tinh Thành hiện tại vẫn là vị hôn thê của ta. Người nói lời tình cảm trước mặt ta, người không sợ ta nghe thấy sao? Mời chư vị đứng lên. Hôm nay, nhận lời mời của Vạn Kiếm Sơn Trang, ta đặc biệt mang đá vá trời xuống núi.
cho các đệ tử thử luyện. Đá vá trời này là vật cứng rắn bậc nhất trong thiên hạ, không có thứ hai. Con đường kiếm đạo chú trọng vượt mọi chông gai, cho nên đá vá trời này chắc chắn sẽ là thân phận kiếm giả của chúng ta. Quy thuộc cuối cùng. Hay, nói hay. Nói hay. Nhưng độ cứng của đá vá trời này, ngay cả ta, cả đời này cũng chưa từng để lại nửa vết kiếm trên đó. Cho nên, các đệ tử nhất định phải lượng sức mà làm, chớ để bị chấn thương ngược lại, mất nhiều hơn được. Kiếm tiên, mời ngồi. Ta nghĩ hôm nay có người thích hợp với vị trí này hơn ta. Còn ai nữa lại có thể vượt trên cả kiếm tiên ngài? Chờ cô ấy đến rồi người sẽ biết. Chư vị, ta, Trang Thiên Hạc, là kiếm sư phẩm cấp 2, đỏ cam vàng lục lam chàm tím. Ta ít nhất có thể kích hoạt một tia sáng màu lục. Bổ thiên thạch, ta đến rồi. Trương Thiên Hạc cũng được coi là có thiên phú. Kiếm sư phẩm cấp 2 chắc chắn sẽ dễ dàng vượt qua bài kiểm tra, chỉ là không biết sẽ bộc phát ra loại ánh sáng nào đây. Xem là biết. Sao có thể được? Ta là kiếm sư phẩm cấp 2 lại không thể khiến bổ thiên thạch có bất kỳ biến động nào. Kiếm sư phẩm cấp 2 lại không thể khiến bổ thiên thạch bộc phát ra ánh sáng. Tôn An, người mới vừa tụ ra kiếm khí, chỉ là một kiếm giả phẩm cấp 1. Sao có thể vượt qua bài kiểm tra được? Ta đã nói rồi, không dễ dàng như vậy đâu. Con tưởng trời đất phù hộ cho ngươi, không ngờ chỉ cho ngươi một chút hy vọng nhỏ bé mà thôi. Không có chút ý nghĩa nào. Muốn bổ thiên thạch bộc phát ra ánh sáng, chỉ là kiếm sư phẩm cấp 2 thì chắc chắn là không đủ. Nhưng mà những người có thiên phú khác thường thì ngoại lệ. Ngươi không lo lắng chút nào sao? Lát nữa hãy xem ta lợi hại thế nào. Ta, Vạn Kiếm Sơn Trang, tôn trọng thực lực. Mỗi một người trong trang đều quyết tâm làm cho đến tận cùng. Các người, thế hệ đệ tử thứ 3, luyện kiếm ngắn nhất, cũng đã hơn 5 năm. Lần này nếu không vượt qua lễ trưởng thành, chỉ có thể nói rằng, trên con đường kiếm đạo, dừng lại ở đây thôi. Mang hắn đi chữa thương. Một kiếm sư phẩm cấp 2 cũng bị phản phệ mất nửa mạng. Ta, một kiếm giả phẩm cấp 7, chẳng phải là đi tìm chết sao? Ta vẫn không phù hợp với con đường này. Đệ tử phụ lòng dưỡng dục của Sơn Trang, xin được tạ ơn. Đệ tử phụ lòng dưỡng dục của Sơn Trang, xin được tạ ơn. Các vị đệ tử, do số người bỏ cuộc quá nhiều, danh sách đã bị xáo trộn. Các đệ tử còn lại lần lượt lên trước để kiểm tra. Ta đến. Tình Thành sư muội đã đạt đến kiếm sư phẩm cấp 6 và thiên phú xuất chúng. Một kiếm này ít nhất là cấp 3 màu vàng trở lên. Ta thấy chưa chắc. Khó như vậy sao? Vậy thì An Nhi ta lại không có màu sắc. Chẳng lẽ ngay cả ta cũng không thể vượt qua lễ trưởng thành? Không được. Chỉ là màu đỏ. Tình Thành, ngươi đang làm gì vậy? Màu đỏ là màu thấp kém nhất. Chỉ cần vượt qua màu đỏ trở lên thì mới có thể vượt qua bài kiểm tra. Tình Thành, ngươi còn chờ gì nữa? Xem ra chỉ có thể sử dụng trước kiếm ý của Lăng Xương kiếm tiên rồi. Nếu ta bị chấn lôi mà chết, các người không phải nên vui mừng sao? Ngươi, lời hay khó khuyên kẻ lì lợm. Kỳ lạ thật.
Ngọc Nhi đã thành công đứng vào hàng ngũ kiếm tiên. Không nên đến tìm ta, báo tin mừng cho ta sao? Sao lại vẫn chưa xuất hiện? Không vượt qua, kế tiếp. Không vượt qua, kế tiếp. Không vượt qua, kế tiếp. Thất bại. Còn ai nữa không? Ta đến. Hóa ra là đệ tử thế hệ thứ 3. Đại sư huynh, ta rất mong chờ biểu hiện của ngươi. Hy vọng ngươi đừng làm mất mặt Vạn Kiếm Sơn Trang. Vâng, trưởng lão. Lại bắt đầu là màu cam. Chỉ bằng điều này đã mạnh hơn ta rất nhiều. Quả nhiên là đại sư huynh. Sao lại thế này? Ta rõ ràng đã lĩnh ngộ kiếm ý của Hạo Thiên Kiếm Tiên, hoàn toàn bước vào cảnh giới kiếm tôn. Sao lại? Sao màu sắc của bổ thiên thạch vẫn dừng lại ở đây? Màu cam, chúc mừng ngươi đã hoàn thành lễ trưởng thành. Giờ thì ngươi chính thức trở thành một trang chúng. Ngươi cũng có thể xuống núi sông pha. Nhưng đừng quên rằng Vạn Kiếm Sơn Trang đã dạy dỗ ngươi. Cốc Thanh hiểu. Tiếp theo, đến lượt ta. Hạ Tình Thành hoàn thành kiểm tra. Giai đoạn 2, màu cam. Chúc mừng ngươi đã hoàn thành lễ trưởng thành. Từ hôm nay trở đi, Thiên Kiếm Đại Lục sẽ có một chỗ cho ngươi. Ngay cả Tình Thành trong nháy mắt nâng thực lực lên cảnh kiếm tôn cũng chỉ vừa đủ qua. Ta thấy Tôn An không cần thiết phải kiểm tra. Cái này, trang chủ, ta nhắc nhở ông một câu. Ta không thể gả nữ nhi cho một kẻ vô dụng. Ta khuyên ông nên biết điều, dứt khoát hủy bỏ cuộc hôn sự này đi. Phu nhân thông gia, cái này, hay là chúng ta cứ đợi An Nhi kiểm tra xong, rồi nói sau cũng không muộn. Được, trang chủ. Vậy ta sẽ đợi thêm. Tốt tốt tốt, đợi. Nhi tử à? Tuy rằng tu vi của con từ trước đến nay rất khó tiến bộ, nhưng phụ thân biết, con chắc chắn không phải là người nói suông. Con phải cố lên. Đừng để phụ tử ta bị người ta sỉ nhục, chế giễu. Ta đã dùng kiếm ý của Lăng Xương Kiếm Tiên, vậy mà cũng chỉ miễn cưỡng đạt đến giai đoạn 2, màu cam. Ta còn khó khăn như vậy. Tôn An hắn có tài đức gì? Xem ra ta thật sự nên nghe lời mẫu thân. Đã đến lúc phải dứt khoát với hắn rồi. Tình Thành, muội không sao chứ? Lần kiểm tra này không phải là thứ mà kẻ vô dụng như ngươi có thể trà trộn qua được đâu. Ta khuyên ngươi nên rời đi sớm đi, đừng đợi đến khi bị uy năng của bổ thiên thạch làm cho Trấn Lôi chết. Dù sao thì đại sư huynh dốc toàn lực cũng chỉ được màu cam. Tứ sư đệ là tam phẩm kiếm sư, chắc là khó mà qua được. Màu đỏ, không qua, đừng vội. Vẫn chưa xong đâu. Giai đoạn 3, màu vàng. Màu vàng, không hổ là thiếu chủ Hạo Thiên Tông. Thực lực thật sự của hắn, sợ rằng đã vô hạn tiếp cận trang chủ rồi. Ngay cả ta muốn đạt đến giai đoạn 3, màu vàng cũng rất gian nan. Không ngờ người này lại có thể làm được. Thân phận của hắn thật sự đáng ngờ. Chúc mừng ngươi đã trở thành một. Đợi đã. Thật ra, ta là người của Hạo Thiên Tông. To gan. Không ngờ, ngươi lại dám ẩn mình trong Vạn Kiếm Sơn Trang ta. Chẳng lẽ ngươi không biết Vạn Kiếm Sơn Trang ta và Hạo Thiên Tông các ngươi là kẻ thù truyền kiếp sao? Người đâu, cho ta nói một câu. Hôm nay Vạn Kiếm Sơn Trang các ngươi dùng bổ thiên thạch kiểm tra, đã chứng minh một chuyện vô cùng đáng tiếc. Chuyện gì? Đó chính là Vạn Kiếm Sơn Trang các ngươi khí số đã tận. Ngươi, toàn bộ Vạn Kiếm Sơn Trang các ngươi, trong số đệ tử trẻ tuổi thế hệ thứ 3, người có thể thông qua kiểm tra không đủ một bàn tay. Vậy mà không có một ai có thể đánh bổ thiên thạch đến giai đoạn 3.
Nếu đặt ở Hạo Thiên Tông chúng ta, cùng một kiểu kiểm tra, ít nhất có 20 đệ tử có thể làm được trình độ tương đương ta. Điều đáng thương hơn nữa là thiếu chủ Vạn Kiếm Sơn Trang các ngươi lại là một kẻ ngay cả kiếm khí cũng không ngưng tụ được, vô dụng. Đây không phải là khí số đa tận thì là gì? Ngươi, tương lai của một tông môn, đệ tử là then chốt. Vạn Kiếm Sơn Trang các ngươi đã nhiều năm không có thiên tài nào xuất hiện rồi. Chỉ có một thiên tài Cốc Thanh. Trong mắt ta cũng chỉ có thế mà thôi. Đúng rồi, quên nói, Cốc Thanh bây giờ cũng đã gia nhập Hạo Thiên Tông chúng ta rồi. Cốc Thanh, xin lỗi trang chủ, thiếu tông chủ có ẩn với ta. Nếu không có hắn, ta sẽ không bước vào cảnh giới kiếm tôn. Cho nên, quả nhiên không ngoài dự liệu của ta. Người ngoài đúng là không đáng tin. Triệu Phi Dương, hôm nay người đại diện cho Hạo Thiên Tông đến Vạn Kiếm Sơn Trang ta tuyên chiến sao? Đúng là như vậy. Nhưng ta phải chỉnh lại lời vừa nói. Không phải Vạn Kiếm Sơn Trang khí số đã tận, mà là Trang gia các người khí số đã tận. Các vị khách khanh của Vạn Kiếm Sơn Trang, Hạo Thiên Tông chúng ta không có ác ý với các vị. Mong các vị giữ khoảng cách. Ngươi, Lăng Xương Kiếm Tiên, xin ngài nói một câu. Bái trang chủ. Tu vi đạt đến cảnh giới kiếm tiên, không được can thiệp vào quy tắc của các tông môn. Đây là quy tắc của Thiên Kiếm Đại Lục. Cho nên, hôm nay ta chỉ đến xem lễ. Trang Hồng, ta nói Trang gia các người khí số đã tận, người có nhận không? Thật là khẩu khí lớn. Tham kiến phụ thân. Ai nói Trang gia ta khí số đã tận? Lịch Nhi, cuối cùng con cũng đến rồi. Trang Lịch là người của nhị phòng Trang gia. Chẳng phải đã bị trục xuất khỏi Trang môn rồi sao? Sao lại trở về rồi? Để ta thử xem. Trang Lịch, tu vi hoàng cấp tam giai. Ai nói Vạn Kiếm Sơn Trang ta, thế hệ trẻ không có ai. Nhìn xem, tôn nhi của ta Trang Lịch cũng có thể đánh vào bộ thiên thạch đến giai đoạn 3. Trang Hồng à Trang Hồng, ngươi đừng vội mừng quá sớm. Ý gì? Xin lỗi tổ phụ. Ta và phụ thân cũng đã gia nhập Hạo Thiên Tông. Cái gì? Phụ thân, Trang Lịch, Trang Phi, phụ tử các người dám. Cha quên rồi sao? Quan hệ của con và Hạo Thiên Tông vẫn luôn rất tốt mà. Chẳng phải các ngươi nói đã cắt đứt rồi sao? Cắt đứt rồi, sau đó lại nối lại rồi. Trang Phi, quá đáng lắm rồi. Phụ thân cho ngươi một cơ hội, ngươi lại lấy oán trả ơn. Cơ hội à? Một lão già đuổi cả nhi tử tôn nhi ra khỏi nhà như vậy, có gì đáng để cảm ơn chứ? Ta tưởng ông ta sẽ chuyển vị trí cho ta, rồi an tâm bế tử quan. Không ngờ ông ta lại bảo ta đợi thêm 10 năm. 10 năm à? Ta không đợi được nữa rồi. Đại ca, ta muốn nói cho người một bí mật. Năm đó, thê tử người vốn dĩ có thể sống, mà là ta không muốn cô ta sống, cho nên cô ta đã không sống được. Trang Phi, đồ hỗn trướng, người mưu hại tàu tử. Người chết không yên thân. Đó là cô ta đáng chết. Ai bảo cô ta đột nhiên xuất hiện? Rất tốt, rất tốt. Không ngờ nhiều năm như vậy, lại lần nữa gặt hái thành công, khơi dậy lửa giận của ta. Cha, An Nhi làm. Ta đúng là muốn động thủ. Tình hình của phụ thân có biến, mau đến giúp ta. Rồi nhặng nhãi nhép, cũng dám ồn ào ở đây. Thật đáng chết. Nữ tử này là... Khuôn mặt kia rất quen. Nha hoàn của Tôn An, Ngọc Nhi. Là Ngọc Nhi. Cô ấy đã trải qua những gì? Đúng, chính là Ngọc Nhi. Cô ấy, sao cô ấy lại trở thành thế này? Trang Phi chí ít cũng là cường giả cảnh giới kiếm tôn lục phẩm, vậy mà bị cô ta một kiếm chém chết. Cái này, sao có thể? Đa tạ vị cô nương, thay ta chém giết nghịch tử. Ngọc Nhi. Là Ngọc Nhi.
Đây chính là nha hoàn trong phủ ngươi sao? Đúng vậy, phụ thân. Tuy Ngọc Nhi bây giờ thay đổi rất nhiều, nhưng Nhi tử từ nhỏ đã nhìn cô ấy lớn lên, không thể nhận lầm được. Ra là vậy. Không ngờ, một người của Vạn Kiếm Sơn Trang ta, thực lực lại lợi hại đến vậy. Lại có thể một kiếm chém giết, kiếm tôn lục phẩm. Thực lực của cô ấy, ít nhất cũng gần đỉnh phong kiếm tôn. Ta thấy, ai nói Vạn Kiếm Sơn Trang ta, khí số đã tận. Chúc mừng trang chủ. Không ngờ, Ngọc Nhi lại có sự trưởng thành như vậy. Cô ta luôn ái mộ Tôn An. Ngày hôm nay, đừng nói là ta từ hôn. Sợ rằng trong mắt Tôn An, ta căn bản không là gì cả. Thiên phú mà ta tự hào, vậy mà còn không bằng một nha hoàn. Nực cười. Giờ thì Tôn An dù không cần thông qua lễ trưởng thành, cũng có thể tiếp tục ở lại Sơn Trang rồi. Ngươi đừng nói nữa, diện mạo này của ngươi rất hợp với người đó. Tôn An, bàn tay này của ngươi không cần nữa sao? Xin lỗi, là ta đường đột. Tôn An, ngươi vẫn cho rằng Ngọc Nhi là nha hoàn thân cận của ngươi sao? Thiên Kiếm Đại Lục lấy thực lực làm trọng. Ngọc Nhi bây giờ không phải là người dám mạo phạm đâu. Qua một bên đi, ngươi. Ngọc Nhi, cô đừng trách Tôn An, hắn chỉ là vẫn xem ta là nha hoàn thân cận đúng không? Đừng lớn tiếng như vậy. Ngươi không muốn làm thì đừng làm nữa. Tôn An, đến giờ ngươi vẫn chưa nhìn rõ khoảng cách giữa chúng ta sao? Thật đáng tiếc. Đạo kiếm ý này, ngươi chỉ lĩnh hội được một chút da lông thôi. Nếu ngươi có thể hoàn toàn lĩnh ngộ nó, thì cảnh giới hiện tại của ngươi chí ít cũng đã chạm ngưỡng kiếm thần. Kiếm thần, kiếm ý mà tuyệt tình lĩnh ngộ. Vậy mà là do hắn cho. Chẳng lẽ hắn là chủ nhân của kiếm ý? Không thể nào. Hắn chỉ vừa mới trưởng thành, mà kiếm ý kia lại tựa như đã trải qua hàng cổ hoang hoang, trường tồn bất tận. Xem ra hắn cũng có kỳ ngộ. Ngươi nói bậy. Ngươi dựa vào đâu mà một câu nói liền phủ nhận thành tựu của ta? Ngươi tưởng ngươi là ai? Ta còn là người đã thay đổi vận mệnh của ngươi. Ta không hiểu. Ta đã giúp ngươi đột phá tu vi thành công. Ngươi không những không cảm kích ta mà còn quay lại oán hận ta. Tại sao? Bởi vì ngươi là sỉ nhục của ta. Ta tu vi như vậy, lại có quá khứ nhờ nhuốc như vậy. Làm trâu làm ngựa 13 năm, cho một phế nhân ngay cả kiếm khí cũng tụ không ra. Ngươi bảo ta làm sao không hận? Câu này ngươi nói không đúng rồi. Chúng ta từ nhỏ đã lớn lên cùng nhau mà. Năm xưa song thân của ngươi làm tạp dịch ở Sơn Trang ta, sau khi họ lén sinh ra ngươi thì đã vứt bỏ ngươi, họ đã bỏ trốn. Là song thân ta tốt bụng, đã thu dưỡng ngươi, cho ngươi làm nha hoàn thân cận của ta. Ngươi tự nghĩ xem, bao nhiêu năm nay, nhà ta có từng thiếu ngươi ăn mặc ở đi lại không? Có từng đối xử khắc nghiệt với ngươi không? So với những nô tỳ bên ngoài mà nói, ngươi đã được xem là cơm no áo ấm rồi. Im miệng. Ngươi cho rằng ta không dám giết người sao? Vậy thì giết ta đi, ngươi. Nhi tử à? Không được đi. Phụ thân, người buông con ra, Nhi gặp nguy hiểm. Phụ thân, người buông con ra, An Nhi gặp nguy hiểm. Ngươi bình tĩnh lại cho ta. Ngọc Nhi có lẽ đã bước vào kiếm tôn đỉnh phong, bán bộ tu tiên. Nhưng, cô ta luôn để bụng. Cảm xúc của cô ta bây giờ đều dồn vào Tôn An. Nếu ngươi làm phân tán sự chú ý của cô ta, sẽ bất lợi cho kiếm tràng chúng ta. Nếu cô ta không ủng hộ kiếm tràng, Hạo Thiên Tông sẽ có nguy cơ thôn tính chúng ta. Lại là màu tím. Màu tím cấp bậc cao nhất. Không những vậy, cô ta còn có thể một kiếm khiến trời đất biến sắc. Trời đất thiên địa. Trời đất thiên địa. Thực lực của cô ta rốt cuộc mạnh đến mức nào vậy? Ngay cả ta cũng chỉ có thể chém ra màu xanh cấp 5 mà thôi. Cô ta lại có thể trực tiếp chém ra màu tím cấp 7. Có nhầm lẫn gì không vậy? Phụ thân, người gọi cả tổ phụ đến đi. Bây giờ, ngươi nên hiểu rồi chứ? Hiểu gì? Ngươi giả ngốc cái gì? Xem ra ta thực sự đã sai rồi. Ngươi biết mình sai là tốt rồi. Ta không nên để ngươi ở cái tuổi này có tu vi lớn như vậy. Tâm tính ngươi không vững, khiến ngươi ngạo mạn vô độ. Chẳng lẽ ta đã sai lầm lớn rồi ư? Lẽ nào đạo kiếm ý kia, nhưng trên người hắn lại không cảm nhận được bất kỳ dao động kiếm khí nào? Thật sự là khó tin. Tôn An, ngươi có ý gì? Ngươi nói tu vi kiếm tiên của Ngọc Nhi
Là do ngươi mà có. Một người vừa tụ ra kiếm khí, nói có thể tạo ra kiếm tiên. Kẻ kể chuyện bên Tây Hồ sợ rằng cũng chẳng dám bịa đặt đến thế. Tôn An, ngươi cho rằng tu vi của ta là do ngươi cho. Chẳng lẽ không phải sao? Đạo kiếm ý ngươi cho, căn bản không thể lĩnh ngộ. Ta đã thử rất nhiều lần, đều thất bại. Lúc tuyệt vọng, trong cõi u minh, ta cảm nhận được một luồng kiếm đạo siêu thoát thế gian, mới có được cảnh giới hiện tại. Còn ngươi, lại nói là do ngươi. Trang chủ nói đúng, nên lấy đại cục làm trọng. Ta mặc kệ đại cục hay không, nhi tử ta quan trọng hơn. Phụ thân, buông con ra. Thượng nhân, giờ phút này, Vạn Kiếm Sơn Trang ta sẽ khai trừ Tôn An. Bất kể sống chết, mặc ngài xử trí. Chỉ cần ngài nguôi giận là được. Phụ thân, đó là tôn nhi của người đó. Ta cũng thay mặt nữ nhi tỉnh thành, chính thức tuyên bố, giải trừ hôn ước với Tôn An. Từ đây, sống chết của Tôn An không liên quan đến hạ gia ta. Tôn An, tự cầu phúc đi. Chúng ta đến đây là kết thúc rồi. Tỉnh thành, bây giờ muội đã khôi phục tự do. Vậy có phải là ta và kẻ phản bội không có gì để nói? Ta, đừng gây thêm rắc rối. Yếu tố then chốt bây giờ là ở cô nương tên Ngọc Nhi này. Thực lực của cô ta, trừ phi là chân chính kiếm tiên, sợ rằng chẳng ai có thể trấn áp được. Đợi tổ phụ và phụ thân đến rồi tính. Vừa nãy không phải muốn giết ta sao? Ra tay đi. Ngươi thật sự muốn ép ta? Ta lấy kiếm đạo của mình thề, ai giết hắn thay ta sẽ đáp ứng một nguyện vọng của người đó. Lại còn thề bằng kiếm đạo, thì nhất định phải tuân theo. Nếu không, chắc chắn sẽ bị trời phạt. Ai giết hắn thay ta sẽ đáp ứng một nguyện vọng của người đó. Ta vừa giết cha ngươi. Ngươi lại muốn làm việc cho ta. Lão già đó đáng chết từ lâu rồi. Ngài giết tốt lắm, ta nguyện giết hắn cho ngài. Chỉ cần sau khi ta giết hắn, ngài để ta làm trang chủ của Vạn Kiếm Sơn Trang là được. Không thành vấn đề, ta ơn thượng nhân. Ta cũng nguyện giúp ngài giết người này. Chỉ cần hạ tình thành gả cho ta chỉ có thể đáp ứng một người, chắc chắn là ta. Vì ta là người nói trước. Hiện giờ ta đã là một nhất phẩm kiếm tôn thực sự. Giết hắn, chỉ như bóp chết một con kiến. Đơn giản như vậy. Tôn An, xuống dưới đó gặp mẫu thân người đi. Đã xảy ra chuyện gì, Tôn An? Ngươi đã làm gì ta? Ồn ào. Đây là kiếm khí. Kiếm khí. Nhi tử ta lại luyện ra kiếm khí. Nhi tử ta, quá xuất sắc. Hắn có kiếm khí rồi. Một người mới luyện được kiếm khí, làm sao có thể giết chết một cao thủ cảnh giới kiếm tôn? Thiếu tông chủ, ngài cảm nhận được tu vi của hắn không? Tại sao ta lại không cảm nhận được kiếm khí dao động từ hắn? Có, nhưng rất ngắn ngủi, chỉ trong chốc lát. Hắn đem kiếm khí của mình trực diện trang lịch mà bộc phát mãnh liệt, là kiếm khí mạnh mẽ. Hắn luôn che giấu thực lực của mình. Thực lực thực sự của hắn đã vô cùng gần với kiếm tôn. Nếu không, không thể nào bất ngờ giết chết trang lịch. Thực lực của hắn gần kiếm tôn, lại giấu kín như vậy. Vậy bây giờ, ta sẽ để ngươi thấy cái gì gọi là ngự kiếm phi hành. Không thể nào, ta không tin. Hóa ra là vậy. Hắn sợ rằng đã không còn gần kiếm tôn, mà đã là cảnh giới kiếm tôn rồi. Trước đó, hắn đã thể hiện khả năng ngự kiếm, nhưng ta đã bỏ qua. Trong mắt mọi người một phế vật, lại là kiếm tôn. Thật là khó tin. Không trách người luôn ung dung tự tại. Hóa ra người đã sớm đạt đến cảnh giới kiếm tôn. Nhưng tại sao ngươi lại không nói cho ta biết? Ta không phải có nỗi khổ tâm sao? Tôn An, hóa ra người luôn che giấu thực lực của mình. Người đã lừa dối mọi người, ngay cả ta cũng không phát hiện ra. Người giấu kỹ thật đấy. Giờ đây, cao thủ đệ nhất dưới trướng ngươi chẳng thể giết nổi ta. Vậy tiếp theo ngươi định làm gì? Ngươi không phải muốn lấy Hạ Tỉnh thành sao? Đúng vậy. Ta hiện giờ cho ngươi cơ hội này. Chỉ cần ngươi giết hắn, ta sẽ để nàng gả cho ngươi. Ta mới đạt đến cảnh giới kiếm tôn, sợ rằng không phải là đối thủ của hắn. Vạn Kiếm Sơn Trang không ngờ lại đột nhiên xuất hiện hai thiên tài. Phải tìm cách làm suy yếu.
Đây là thất phẩm tuyệt địa đan, giá trị vạn kim, có thể nâng cao thực lực trong nửa khắc đồng hồ lên ngũ phẩm. Ngũ phẩm, đủ để giết Tôn An rồi. Tuyệt địa đan, nếu ta ăn, sau nửa khắc đồng hồ, ta sẽ trở thành một phế nhân kinh mạch bị hỏng. Nếu ngươi có thể giết Tôn An, cưới được tiểu thư Hạ gia, với thực lực của Hạ gia, khôi phục thân thể của ngươi chỉ là chuyện sớm muộn. Và thượng nhân đã thề bằng kiếm đạo của mình, không liều, làm sao có thể thắng? Cốc Thanh, ta nói cho ngươi biết, cho dù ngươi giết Tôn An, ta cũng sẽ không coi trọng ngươi. Hy vọng ngươi nhận thức rõ hiện thực, thực tế. Lại là câu này. Cho dù ta có cố gắng thế nào, ta vẫn chỉ là một tiểu tử mồ côi. Ta vẫn là một người không có gia tộc, bối cảnh, chỉ là một kẻ lang thang mà thôi. Ngươi gọi ta là đại sư huynh, chỉ là hư danh mà thôi. Trong lòng tất cả mọi người, từ tận đáy lòng, đều không hề tôn trọng ta. Cho nên, ta phải tranh đấu cho chính mình. Xem ra có lẽ không chỉ là ngũ phẩm, đã bước vào lục phẩm rồi. Nhi tử à, mau chạy đi, con không phải là đối thủ của hắn đâu. Nhi tử à. Quả nhiên là đại sư huynh. Một kiếm này uy lực, ít nhất cũng đã gần đạt đến thực lực bát phẩm rồi. Sao? Sao có thể? Ngươi, sự thật là như vậy. Không có gì là không thể. Ngươi sao lại mạnh như vậy? Giới hạn của ta, ngươi mãi mãi cũng không dò thám ra được. Tại sao? Tại sao lại như vậy? Biết thế ta đã không phản bội Sơn Trang, nên là một người biết nghĩ cho sư huynh đệ rồi. Bình đẳng đối xử với mọi người là tốt rồi. Khinh suất rồi. Phụ thân và tổ phụ sao vẫn chưa đến? Nếu không đến, sợ rằng ta khó thoát khỏi tai họa vừa rồi một kích đó. Cho dù là thời kỳ đỉnh cao của ta cũng không dám đón đỡ. Ta đây là bát phẩm kiếm tôn nha. Hắn có lẽ đã là cửu phẩm kiếm tôn, hoặc là cao hơn. Trọng Nhi, An Nhi lại mạnh mẽ như vậy, sao còn không nói với ta? Phụ thân. Phụ thân, con cũng vừa mới biết thôi. Trang chủ, phải chăng ngươi có điều bất mãn với Hạ gia chúng ta? Tôn An lợi hại như vậy, ngươi lại không nói với ta. Tiểu tử này cũng giấu ta đấy. Việc hôn sự của hắn và Tỉnh Thành, ta có lẽ có thể cân nhắc lại. Nghe ta cũng cân nhắc lại đi. Ta Vạn Kiếm Sơn Trang, về việc khai trừ Tôn An, cũng sẽ cân nhắc kỹ lưỡng. Nhưng điều kiện tiên quyết là hắn nhất định phải hòa giải với Ngọc Nhi. Nếu không, cho dù hắn là cửu phẩm kiếm tôn, đối mặt với bán tiên, khả năng sống sót của hắn cũng gần như bằng không. Hắn chạy không thoát. Bản thân tu vi của Cốc Thanh đã rất xuất sắc. Tôn An cho dù che giấu tu vi, nhưng đã sử dụng thất phẩm tuyệt địa đan của Cốc Thanh, đã vắt kiệt toàn bộ tinh lực. Cho dù tạm thời nâng cao tu vi, Tôn An cũng không phải là đối thủ của hắn. Ngươi lúc trước chế nhạo ta là một đệ tử ngoại môn họ khác, nói ta ghen tị với ngươi, vị trí thiếu chủ Sơn Trang. Mà hiện tại, ngươi lại phải chết trong tay ta. Ngươi có hối hận không? Ngươi cười cái gì? Hắn có lẽ đã bị dọa ngốc rồi. Cười ngươi ngu ngốc. Cười cái vẻ kiêu ngạo đầy mặc cảm chỉ riêng người mới có. Ngươi, nhân sinh không phải do chính mình quyết định. Ngươi càng khinh thường hạng công tử thế gia như ta, lại càng chứng tỏ trong lòng ngươi càng mang nặng mặc cảm tự ti. Ban đầu, với thiên phú của ngươi, siêng năng tu luyện, ta cho rằng trước 70 tuổi, hoàn toàn có thể tu luyện đến cảnh giới kiếm tiên. Chỉ tiếc rằng, quá nhỏ. Cái gì nhỏ? Cảnh giới, quá nhỏ. Ngươi một người sắp chết, còn dám dạy bảo ta.
Quả thực là lãng phí thời gian. Chờ ta giết ngươi, liền cưới Hạ Khinh Thành. Chờ ta phá rồi lại lập. Trở lại đỉnh cao, quay người lại sẽ thu phục Vạn Kiếm Sơn Trang. Đến lúc đó, tất cả những gì ngươi sở hữu đều sẽ thuộc về ta. Nhi tử à? Ngọc Nhi là một cô gái tốt. Ta tin rằng cô ta sẽ không ra tay với An Nhi đâu. Được rồi, giờ cao thủ thứ hai dưới trướng ngươi cũng không giết được ta. Tiếp theo ngươi định làm gì đây? Ta thừa nhận, ta không có cách nào tự tay giết ngươi. Ngươi chính là nắm được điểm này mới có thể không sợ hãi. Thật là náo nhiệt. Chà, người đến rồi. Tông chủ Hạo Thiên Tông, Triệu Thanh Phong, bán tiên cường giả. Tổ phụ, bái kiến Hạo Thiên Kiếm Tiên. Lăng Xương, đã lâu không gặp. Ngươi sẽ không nhúng tay vào chuyện thế tục chứ? Nhưng hôm nay ngươi, vì sao lại đến Vạn Kiếm Sơn Trang? Hình như chúng ta không có mời ngươi. Ta cũng sẽ không can thiệp. Ta chỉ tùy tiện đến xem thôi. Thật ra, ngươi vì Hạo Thiên Tông mà đến trấn áp chứ gì? Nếu đại ca ta chẳng thắng, năm đó không chết, Vạn Kiếm Sơn Trang ta làm gì có phần cho lão thất phu Triệu Kình ngươi kiêu ngạo chứ? Phụ thân, đại bá của con cũng là kiếm tiên. 20 năm trước, đại bá của người đã là bán bộ kiếm tiên. Sau khi đột phá cảnh giới kiếm tiên, cuối cùng vẫn không thể bình an vượt qua lôi kiếp. Thì ra là vậy. Chẳng trách Vạn Kiếm Sơn Trang có mối quan hệ với Lăng Xương Kiếm Tiên. Thì ra là vì Trang thắng. Tiểu cô nương, ta có thể giúp cô giết hắn. Chỉ cần ngươi gia nhập Hạo Thiên Tông ta, trở thành phó tông chủ là được. Thế nào? Ngươi đây là lôi kéo trắng trợn. Phụ thân, thực lực của Triệu Thanh Phong chỉ đứng sau kiếm tiên. Ngươi phải nghĩ cách chứ. Ta có cách gì chứ? Bây giờ là thời đại tôn trọng thế lực. Ta cũng không còn cách nào. Ta vẫn là câu nói đó. Nếu Tôn An có thể sống sót trong trận hào kiếp này, ta vẫn nguyện ý cho hắn thêm một cơ hội. Ngọc Nhi, cha, ta xin cô hãy tha cho An Nhi. Ngọc Nhi, xin cô hãy tha cho An Nhi. An Nhi, hãy xin lỗi Ngọc Nhi đi. Ngọc Nhi nhất định sẽ tha thứ cho con. Tôn An, ngươi là huyết mạch đích hệ duy nhất còn lại của Vạn Kiếm Sơn Trang ta. Không có gì quan trọng hơn việc sống sót cả. Trên thế gian này, chưa ai có thể giết được ta. Không ai cả. Được, ta đồng ý với ngươi. Chỉ cần ngươi giết hắn, ta sẽ gia nhập Hạo Thiên Tông, nguyện ý phục vụ phó tông chủ của ta. Cười cái gì? Ra tay đi, đủ cuồng vọng. Tiểu tử, ngươi có biết thực lực của ta không? Ta là Triệu Thanh Phong, tông chủ Hạo Thiên Tông. Ngay cả kiếm tiên, ta cũng có thể đấu một trận. Cha, sao vậy cha? Ngươi đừng làm con sợ. Nói nhảm nhiều quá. Ngươi, gan lớn thật, lại dám giết nhi tử ta. Tông chủ Hạo Thiên Tông bán bộ kiếm tiên, lại bị Tôn An giết trong một chiêu. Đây vẫn là người, ngay cả kiếm khí cũng không thể ngưng tụ sao? Đây, chuyện này sao có thể? Nhi tử à, con ta bây giờ trở nên mạnh mẽ như vậy, chẳng lẽ là kiếm tiên? Phụ thân, An Nhi là kiếm tiên đó, là kiếm tiên. Nhi tử ta là kiếm tiên đó, nhi tử ta là kiếm tiên đó. Tiểu tử to gan, ngươi. Triệu Kình, chú ý thân phận của ngươi. Ai nói kiếm tiên tuyệt đối không được can thiệp chuyện thế tục. Hậu nhân ta bị giết, chẳng lẽ ta không được có chút cảm xúc nào sao? Ta đây là đang cứu ngươi. Cứu ta? Nực cười, ta là tam phẩm kiếm tiên, một trong những người mạnh nhất Thiên Kiếm Đại Lục. Ta còn cần ai cứu? Rõ ràng là tuyệt tình kiếm tiên, không thể nhẫn tâm ra tay. Nếu ai thật sự giết Tôn An, chắc chắn sẽ chết. Tổ phụ nhất định phải báo thù cho phụ thân con. Quy tắc nực cười, trói buộc được kiếm tiên sao? Không cần ngươi nói. Tiểu tử, hôm nay ta cho người biết, kiếm tiên thật sự nổi giận là như thế nào.
Ta mệt rồi. Tổ phụ. Tổ phụ. Chắc chắn là giả. Chắc chắn là giả. Chắc chắn là giả. Hạo Thiên Kiếm Tiên tung hoành Thiên Kiếm Đại Lục hơn 30 năm, hôm nay lại bị giết. Nha đầu của Vạn Kiếm Sơn Trang ta lại là kiếm tiên thống trị một phương, còn là đỉnh cấp kiếm tiên. Trời ơi là trời, sao ông lại trêu đùa Trang Hồng ta như vậy? Bái kiến tuyệt tình thượng nhân. Lăng Lăng Sương kiếm tiên gọi Quản Ngọc Nhi là thượng nhân. Rốt cuộc cô là ai? Tham kiến tuyệt tình kiếm tiên. An Nhi, mau quỳ xuống trước tuyệt tình kiếm tiên. Cô ta không xứng. Ta không xứng. Ta đường đường là thất phẩm kiếm tiên, có thể khiến bộ thiên thạch phát ra từ sắc cao nhất. Thiên hạ còn ai hơn ta? Ngươi lại nói ta không xứng. Thất phẩm kiếm tiên, khó trách có thể một kiếm giết chết tam phẩm kiếm tiên, còn có thể khiến bộ thiên thạch phát ra từ sắc cao nhất. Tất cả đều có thể giải thích được. Vẫn chưa đủ. Được. Ta không giết được ngươi, nhưng ta có thể khiến ngươi cút. Từ hôm nay trở đi, Vạn Kiếm Sơn Trang đổi tên thành Tuyệt Tình Sơn Trang. Tất cả người nhà Trang gia phải rời đi trước khi trời sáng. Nếu không, giết, không tha. Bất cứ ai muốn giúp đỡ, hoặc là muốn giúp Trang gia, đều là đối địch với ta. Tuyệt Tình kiếm tiên, ngài đã rất mạnh rồi, nhưng cũng không thể cắn chủ mà. Vạn Kiếm Sơn Trang chẳng phải luôn coi trọng thực lực sao? Sơn Trang không có kiếm tiền trấn giữ, sớm muộn gì cũng sụp đổ. Ngươi muốn tự động thoái vị rời đi, hay là muốn ta giúp ngươi? Cái này còn không cút. Nhi tử à, chúng ta đi thôi. Không sao đâu, giờ con có thực lực này, đi đến đâu chúng ta cũng sống được. Cha, con đã nói rồi, chúng ta quyết chẳng chịu cuốn gói rời đi như loài cẩu vô chủ. Nhưng mà thất phẩm kiếm tiền này quá mạnh, cả Thiên Kiếm Đại Lục này sợ rằng chỉ có một mình cô ta thôi. Tôn An, ngươi còn không đi? Cho ta đi cũng được, nhưng hôm nay là một ngày rất quan trọng, đó là lễ trưởng thành của ta. Chuyện này giờ còn quan trọng sao? Tôn An, đương nhiên quan trọng rồi. Ta luyện kiếm 13 năm chẳng phải là vì hôm nay sao? Dù ngươi có hoàn thành thì sao chứ? Vạn Kiếm Sơn Trang đã không còn thuộc về Trang gia nữa rồi. Ta thấy, An Nhi à, thực lực của con mọi người đều thấy rồi, cha thấy thế là đủ rồi. Không sao, vì hắn muốn thử, ta sẽ chiều hắn. Tôn An, lên thử đi. Tuyên bố đi. Trẻ ra rồi. Đá vá trời bị trẻ rồi. Trời ơi, đừng nói là kiếm tiền thất phẩm, cho dù là bát phẩm cựu phẩm không làm được. Chúc mừng Tôn An hoàn thành lễ trưởng thành. Một kiếm trẻ đôi đá vá trời, đệ nhất thiên hạ, độc kiếm thiên hạ. Sao có thể như vậy chứ? Nếu ta nói cho cô biết, thật ra ta đã vô địch thiên hạ từ lâu rồi. Độc kiếm thiên hạ, cô sẽ nghĩ sao? Thì ra người đã độc kiếm thiên hạ từ lâu, chỉ là ta không tin thôi. Thì ra hắn thật sự là chủ nhân của kiếm ý đó. Không thể nào. Sao ngươi làm được? Sao ngươi có tu vi như vậy? Ta không tin.
Uổng công có tu vi, ngay cả chiêu kiếm cơ bản nhất cũng không dùng được. Không nên cho người hy vọng, tiếp tục làm nha hoàn đi. Thiếu gia, thiếu gia. An Nhi, được rồi, ta mệt rồi. Có chuyện gì? Về kiếm trang rồi nói. An Nhi, con xem con mạnh mẽ như vậy, sao không nói với tổ phụ? Nếu ta biết con như vậy, ta cũng sẽ không khắc nghiệt với con như vậy. Con cũng biết tổ phụ rất khắc nghiệt với con. An Nhi, tổ phụ con cha, không cần nói đỡ cho ông ta. An Nhi à, trước đây đều là tổ phụ sai. Bây giờ ta sẽ đem vị trí trang chủ Vạn Kiếm Sơn Trang truyền lại tất cả cho con. Bái kiến trang chủ. Bái kiến trang chủ. Nếu như cả đời này con chỉ là một người bình thường, tổ phụ vẫn sẽ cả đời coi thường con sao? Lúc trước tổ phụ đuổi cả nhà Nhị Bá, kẻ đã giết mẫu thân con đi, nhưng lại nhiều lần triệu hồi họ về. Vừa rồi lại trước mặt mọi người muốn đuổi con ra khỏi Sơn Trang. Tổ phụ thay đổi thất thường như vậy, thật đúng là một kẻ hám lợi mà. Con nói đúng. Vậy con xem, vị trí trang chủ này có còn muốn kế thừa không? Đương nhiên là muốn. Vậy thì tốt. Vậy con định làm gì tiếp theo? Ta đều tán thành. Trang chủ, lão trang chủ cũng là vì câm miệng. Chỉ cần có ông ở đây, Vạn Kiếm Sơn Trang ta không xứng tồn tại ở Thiên Kiếm Đại Lục, lại càng không xứng được xưng là đệ nhất tông môn trong thiên hạ. Cho nên từ hôm nay trở đi, ông chính thức bị trục xuất. Cả đời này không được quay lại. An Nhi, nhưng tổ con đã quyết rồi, không cần nhiều lời. Đa tạ trang chủ. Phụ thân. An Nhi, trang chủ, hai nhà chúng ta khi nào thì tổ chức đám cưới của Tôn An và Tình Thành? Chuyện này ta không quyết được. Giờ hắn là trang chủ rồi. Hơn nữa, chẳng phải bà đã từ hôn rồi sao? Ta chỉ lỡ lời thôi. Hôn ước này là ta với Yến Như đã định. Chúng ta còn lập cả thức môn nữa. Sao có thể dễ dàng bội ước? Vậy, ta nghe An Nhi. Tôn An, ta. Tôn An, ta nhìn con lớn lên. Tình Thành trong lòng luôn có con. Vào những đêm trước lễ trưởng thành, nàng chằn chọc không ngủ. Thậm chí vì con, không tiếc trộm kiếm ý năm đó Lăng Xương kiếm tiên tặng cho Hạ gia. Nếu con niệm tình, thì không nên nhớ hiểm khích cũ. Có lẽ trước đây, chúng ta đối với con, quả thật có chút nghi ngờ. Ấy cũng là vì ta kỳ vọng sâu sắc vào vị hiền tế tương lai của ta. Dẫu sai, cũng là do bậc trưởng bối chúng ta sai. Mẫu thân, không liên quan đến Tình Thành. Chuyện hôn ước, tạm thời không nhắc đến. Trang trùng sự vụ bận rộn, sau này nói tiếp. Đúng đúng đúng. Con vừa lên làm trang chủ, chắc chắn có rất nhiều việc phải bận. Sau này nói tiếp. Sau này nói tiếp. Vậy chúng ta xin cáo từ trước.
Tinh Thanh đừng buồn. Trước đây chúng ta đối với Tôn An rất nhiều nghi ngờ. Với địa vị của hắn ngày hôm nay, không từ chối chúng ta trước mặt, đã là chờ cơ hội cho con rồi. Hôn ước của các con sẽ có hy vọng. Lăng Xương kiếm tiên, ngài đây là có ý gì? Trang chủ nhậm chức, Tuyệt Tình kiếm tiên đã rời đi. Ta nghĩ ngài nhất định thiếu một thị tỷ thân cận. Nếu trang chủ không chê, Lăng Xương nguyện ý hầu hạ bên cạnh. Cái gì? Lăng Xương kiếm tiền lại muốn làm thị nữ cho trang chủ. Ta không phải đang nằm mơ chứ? Cô đường đường là tứ phẩm kiếm tiên, làm nha hoàn không phải là thấp hèn sao? Có người nỗ lực muốn trốn tránh đoạn quá khứ này, cô còn muốn tự mình nhảy vào. Nếu ngài có thể đồng ý, được bên cạnh hầu hạ ngài là phúc phận của Lăng Xương, sao lại chê chứ? Vậy An Nhi, còn thấy sao? Vậy được thôi, nếu cô đã có thành ý như vậy, ta sẽ thu cô ở bên cạnh làm một nha hoàn thân cận đi. Đa tạ trang chủ, Lăng Xương nhất định dốc lòng dốc sức hầu hạ ngài. Đứng lên đi. Lăng Xương kiếm tiên, ngài siêu phàm nhiều năm như vậy, để ngài làm nha hoàn, ngài sẽ không quen chứ? Đương nhiên là không. Vậy thì tốt. Cuối cùng vẫn là không giấu được thực lực của mình. Sự xuất hiện của ta chắc chắn sẽ gây ra động loạn và thay đổi cho thế gian này. Hy vọng đừng gây ra tai họa cho thế gian này. Tại sao? Tại sao ta vẫn yếu như vậy? Ta rõ ràng đã là thất phẩm kiếm tiên. Tại sao vẫn không thể đối kháng với Tôn An? Chẳng lẽ tu vi này của ta thật sự là do hắn cho? Không, không thể nào. Tuyệt đối không thể nào. Tu vi của ta là do chính ta tranh thủ, không dựa vào ai cả. Nhưng ta không thể quay lại được nữa. Thiếu gia bây giờ chắc chắn rất ghét ta. Ta hận quá. Tại sao lại như vậy? Người thua không an. Ai? Ra đây. Ngươi là ai? Báo danh đi. Nếu không ta giết người. Đừng kích động. Ngươi nên cảm nhận được, ta không có chút uy hiếp nào. Ta chỉ là một phế nhân. Phế nhân? Vậy cũng không được lại gần ta. Bề ngoài nói là phế nhân, thực tế là thực lực gì ai mà biết được. Ta từng bị loại người như ngươi lừa gạt rồi. Không ngờ, ta một phế nhân cũng có thể khiến một thất phẩm kiếm tiên em rẻ như vậy. Như vậy cũng đủ để ta ra ngoài khoe khoang cả đời rồi. Ngươi lại nói ra chân tu vi, còn nói ngươi là phế nhân. Ngươi rốt cuộc là ai? Ta cho ngươi cơ hội cuối cùng. Mau nói. Được thôi. Cho ngươi xem. Ma tộc. Ngươi là người của ma tộc. Đừng hiểu lầm, ta chỉ là một phế nhân. Chỉ là nhờ ma tâm này sống sót. Nếu không, chỉ bằng thương thế trên người ta cũng đủ ta chết mấy lần rồi. Vết thương trên người ngươi hình dạng kỳ lạ như vậy là do đâu mà ra? Thiên lôi kiếp. Thiên lôi kiếp. Ngươi lại bị lôi kiếp đánh rớt kiếm tiên. Ngươi nói đúng. Thứ hai rất đơn giản, chính là tiềm lực của ngươi không thể hoàn toàn giải phóng ra. Vấn đề cốt lõi nhất chính là ngươi chưa từng trải qua lôi kiếp tà luyện. Ngươi chỉ trải qua một đạo đơn giản nhất, mà ba đạo cường đại khác ngươi lại không nói hoài. Lôi kiếp không phải là thứ kiếm tiên sợ nhất sao? Liên quan gì đến tiềm lực của ta? Không cần nghi ngờ. Lôi kiếp có sức phá hoại hủy diệt, nhưng đó cũng là thuốc tốt để ta luyện thân thể, khiến người ta vừa yêu vừa hận. Năm đó ta đã chống đỡ được ba đạo, nhưng đạo cuối cùng ta thực sự không còn sức chống đỡ.
Nếu như ta có thể hoàn toàn chịu hết lôi kiếp, sợ rằng hôm nay ta đã tiến vào kiếm thần cảnh. Kiếm thần cảnh chưa chắc đâu. Lăng Sương và Hạo Thiên hai vị kiếm tiên cũng đều trải qua lôi kiếp. Không có gì đặc biệt. Không giống chỗ nào. Bọn họ đều là thuận theo tự nhiên, người tu hành. Trong quá trình tu đạo, như đi trên băng mỏng, từng bước một vững chắc. Tuyệt đối không có nửa phần vượt. Thậm chí, trong cuộc sống thực tế, bọn họ cũng không dám tùy ý can thiệp thế tục. Tu luyện như vậy có rất nhiều lợi ích. Ví dụ như, lôi kiếp tương đối mà nói, sẽ không quá mãnh liệt. Còn ngươi và ta, không giống với người khác. Ngươi và ta đều là trong thời gian cực ngắn, nâng cao tu vi, thuộc nghịch thiên mà đi. Lôi kiếp đương nhiên so với các kiếm tiền khác mạnh hơn gấp 10, gấp trăm lần. Cho nên, bây giờ ngươi chỉ cần chịu thêm 3 đạo lôi kiếp, sẽ có thể tiến vào giai đoạn mới. Thật sao? Ta lừa ngươi không có lợi ích gì. Vậy ta nên làm gì mới có thể chiêu đến thiên lôi còn lại? Ngươi, đi theo ta. Ta thực ra có tên. Ta tên là Trang Thắng, người sáng lập Vạn Kiếm Sơn Trang. Thì ra là ngươi. Ngươi chưa chết. Ta vốn nên chết. Nhưng ma tâm này cứu ta. Không thể nào. Ma tâm không phải tùy tiện có được. Chẳng lẽ ngươi từ đầu đã chuẩn bị ma tâm? Ta thực sự không có câu kết với ma tộc. Ta lịch kiếp thất bại, nhục thân vẫn lạc. Người của ma tộc xuất hiện, muốn ăn mòn nhục thể ta. Bị ta dùng một ngụm kiếm khí cuối cùng rào sát. Vốn dĩ ta nên chết như vậy. Nhưng không ngờ, ma tâm trên người ma tộc lại khiến ta có khát vọng sống mãnh liệt. Cuối cùng, như người thấy đấy, ta cứ thế, sống giờ chết giờ. Ngươi nghĩ ta sẽ tin sao? Tin hay không tùy ngươi. Dù sao ta cũng không phải đối thủ của kiếm tiền thất phẩm như ngươi. Nếu ngươi giết ta, đơn giản hơn cả bóp chết một con kiến. Ngươi rốt cuộc muốn nói gì? Ta chỉ muốn giúp ngươi phân tích. Vì sao ngươi lại thua? Tu vi hắn mạnh hơn ta. Ta thua là bình thường. Dù sao thì, một người ngay cả đá vá trời cũng có thể chẻ ra. Có thể thấy được mạnh mẽ đến mức nào. Thật ra, ngươi cũng có thể chẻ đá va trời. Ta vẫn là có tự biết mình. Tuy nói ta có thể làm đá va trời ra màu tím cao cấp nhất, thật ra chỉ là cộng hưởng với đá va trời mà thôi. So với chẻ đá va trời, hoàn toàn không phải một khái niệm. Khoảng cách giữa ta và hắn rất xa rất xa. Người trẻ không được đá va trời chủ yếu có hai nguyên nhân. Thứ nhất là tu vi của ngươi tăng lên quá nhanh, gốc rễ không vững. Ngươi căn bản không thể tùy tâm sở dục mà giải phóng thực lực thật sự của ngươi. Vậy thứ hai thì sao? Đây là nơi nào? Đây là nơi ta từng tu luyện. Ngươi vào đi, ta sẽ giúp ngươi ta luyện thiên lôi kiếp. Giao tiếp đất trời, giải phóng kiếm ý của ngươi dần dần tỏa ra. Lôi kiếp sẽ được thai nghén mà ra. Ngươi phải nhớ kỹ, lôi kiếp chính là chí cương chí dương, bá đạo chi kiếp. 3 đạo lôi kiếp còn lại của ngươi, cửu chuyển lôi kiếp, tịch diệt lôi kiếp và càn khôn thiên lôi kiếp, giữa chúng không phân mạnh yếu, chỉ có càng ngày càng mạnh. Cho nên, ngay từ đầu ngươi đừng nên nghĩ giữ lại thực lực gì. Mỗi một đạo lôi kiếp đều phải dốc toàn lực phòng ngự. Chỉ cần có thể sống sót, sẽ hướng tử mà sinh, phá rồi lại lập. Đến đây, đạo lôi kiếp thứ nhất, cửu chuyển lôi kiếp.
Khi ngươi bị lôi kiếp đánh cho hấp hối, ta sẽ đoạt xá thân thể ngươi. Thiếu gia xử lý công văn vất vả rồi, uống chén trà thanh nhiệt đi. Đường đường Lăng Sơn kiếm tiên, vậy mà cũng vấp ngã. Thiếu gia đừng hiểu lầm. Lăng Sơn vì hầu hạ ngài, đã phong ấn toàn bộ pháp lực. Giờ chỉ là một nha hoàn bình thường của Vạn Kiếm Sơn Trang, khiến thiếu gia chê cười rồi. Tôn An ta mang cho người món người thích ăn nhất. Vịt quay. Đó chẳng phải là Lăng Sơn kiếm tiên sao? Sao lại cùng Tôn An? Cũng đúng. Tôn An bây giờ vô cùng mạnh mẽ. Cho dù là Lăng Sơn kiếm tiên, tu hành trăm năm trên thành Phong Sơn, cũng động lòng phàm sao. Bái kiến Lăng Sơn kiếm tiên. Hạ tiểu thư đừng khách sáo. Lăng Sơn giờ chỉ là một nha hoàn bình thường của Vạn Kiếm Sơn Trang, không dám nhận lễ. Nha hoàn? Đúng vậy. Lăng Sơn đã quyết định làm nha hoàn hầu hạ thiếu gia, không còn là kiếm tiên gì nữa. Cô lùi xuống trước đi. Vậy mà ngay cả Lăng Sơn kiếm tiên, vì muốn ở bên Tôn An, cam tâm làm một nha hoàn. Còn ta thì sao? Còn có tư cách sánh vai cùng Tôn An sao? Vừa nãy không phải cô nói mang vịt quay đến sao? Mau mau mau, ta thèm món này lắm rồi. Chúng ta cùng ăn, nào. Thật ra ta nghĩ lại rồi. Lúc nhỏ quan hệ của chúng ta rất tốt, không cần nghĩ đến việc có thể ngưng tụ kiếm khí, cũng không cần nghĩ đến tương lai. Chỉ luôn coi ngươi là phu quân. Chẳng phải đã nói rồi sao? Đó đều là chuyện hồi nhỏ. Bây giờ không quay lại được nữa. Chẳng lẽ người muốn nói chúng ta sau này không còn cơ hội đến với nhau nữa sao? Cái đó ta. Vì sao đột nhiên lại có lôi kiếp giáng xuống? Chẳng lẽ lại có kiếm tiền giáng thế? Chúc mừng ngươi, thành công vượt qua cửu chuyển lôi kiếp. Kiếp thứ hai, tịch diệt lôi kiếp. Đến rồi. Không tệ, không tệ. Đạo thiên lôi thứ hai, ngươi cũng vượt qua rồi. Chỉ còn lại đạo cuối cùng thôi. Ta không chống đỡ được nữa rồi. Ta muốn trốn. Đạo lôi kiếp thứ ba đã thai nghén mà ra. Ngươi dù muốn bỏ giờ nửa chừng cũng không thể nào rồi. Yên tâm, ta sẽ không để ngươi hồn phi phách tán. Ta sẽ bảo toàn thân thể và tính mạng của ngươi. Thiếu gia, cứu ta. Thiếu gia, cứu ta. Thiếu gia, cứu ta.
Ngươi quả nhiên mạnh mẽ. Ba đạo lôi kiếp cường hãn như vậy, chẳng những chưa tuyệt diệt sinh cơ của ngươi, da thịt của ngươi vẫn giữ được, thật sự là quá hoàn hảo. Mang theo ý chí của ta, sống tiếp đi. Thì ra, đây chính là cảm giác của kiếm thần cảnh sao. Bái kiến ma thần. Bái kiến ma thần. Đại sự không ổn rồi. Đại sự không ổn rồi. Nhi tử, sao vậy cha? Một đám ma tộc đang kéo tới kiếm tràng chúng ta. Đã kéo đến vây công rồi. Lúc này, bọn chúng đã sắp ép đến tận cửa sơn môn rồi. Ma tộc, chẳng phải mấy ngàn năm trước, đã bặt vô âm tín rồi. Đúng sao? Vậy. Chẳng lẽ bọn chúng đang mai phục? Ma tộc nơi cõi thế này, rốt cuộc vẫn hiện thân rồi ư? Lẽ nào chính vì ta mà nhân ma đại loạn lại bộc phát sớm hơn ư? Con à, con nói gì đi chứ? Con biết rồi. Cha, dặn dò xuống cho tất cả mọi người trong sơn trang đến hậu sơn lánh nạn. Dùng hộ sơn đại trận giấu đi, giảm bớt thương vong. Nhưng mà trừ ma vệ đạo chính là tôn chỉ của Vạn Kiếm Sơn Trang. Nếu chúng ta rút lui thì ma tộc xâm nhập vào, bách tính chẳng phải sẽ gặp họa sao? Tôn An, ta nguyện cùng ngươi đồng sinh cộng tử. Nói bậy bạ gì vậy? Cô cùng phụ thân ta rời đi. Ngươi định làm gì? Đương nhiên là do một mình ta tiêu diệt bọn chúng rồi. Sai lầm của kiếp trước, ta sẽ không phạm phải nữa. Kiếp này sẽ không còn lòng từ bi nữa. Một mình con, sao mà được chứ? Thiên kiếm đại lục mấy vạn năm nay, ma tộc này nếu không có ma thần xuất hiện thì không thể xuất hiện ở nhân gian được. Con phải biết, ma thần còn mạnh hơn cả kiếm thần. Con ơi, cha biết bây giờ con rất mạnh mẽ, nhưng mà con, ma thần, chỉ là ma thần nhỏ bé mà dám làm càn trước mặt ta. Còn không nghe lệnh. An Nhi, yên tâm đi, tin con. Vâng trang chủ. Nào Tình Thành, chúng ta đi thôi. Người nhất định phải bình an vô sự. Chúng ta phải tin An Nhi. Đi đi thôi, đi đi. Lão bằng hữu, lâu rồi không gặp. Lên cho ta. Lên cho ta. Ngọc Nhi, lại là ngươi. Ta không chỉ là Ngọc Nhi, ta còn là ma thần, còn là người sáng lập Vạn Kiếm Sơn Trang này. Chính là người xung kích kiếm tiên lại gặp phải lôi kiếp mà vẫn lạc đó sao? Thật mất mặt, lại nhập ma đạo. Tu vi hiện tại của ngươi hẳn là đã đạt tới cảnh giới kiếm thần rồi chứ? Ngươi đoán không sai. Hiện giờ ta cũng là cảnh giới ma thần. Thực lực của chúng ta tương đương. Hơn nữa ta có đại ma chân kinh, loại ma công cổ xưa này. Ngươi đối mặt ta không có phần thắng nào. Ta vốn có thể trực tiếp giết ngươi,
Đáng tiếc nhân tính của Ngọc Nhi không đỡ. Nhưng ta có thể cho ngươi một cơ hội. Quỳ xuống cúi đầu, gia nhập ma tộc ta, có thể sống sót. Tự tin là một chuyện tốt Ngọc Nhi à, nhưng ngươi có chút tự tin thái quá rồi. Thú vị. Ta đúng là kiếm thần. Đó chỉ là chuyện của kiếp trước. Kiếp trước, sau khi ta trùng sinh, kiếm ý và kiếm đạo đã đạt đến một loại trạng thái dung hội quán thông. Kiếm ý như huyết mạch lưu chuyển, như hô hấp phập phồng, như ta như mình. Ngươi đừng làm ra vẻ. Kiếm đạo tức ta. Kiếm khí thiên hạ này đều do ta điều khiển, ngươi làm sao thắng được ta? Kiếm khí thiên hạ đều do ngươi điều khiển. Cuồng vọng. Kiếm khí của ta đều bị người hấp thụ rồi. Sao có thể? Thế gian này không còn kiếm khí nào có thể làm ta bị thương. Ngươi vẫn chưa hiểu. Dù là kiếm thần cũng không thể. Nếu ngươi nhất định phải cho ta một danh hiệu, thì ngươi có thể gọi ta là Kiếm Thánh. Ngọc Nhi, ta lại tặng ngươi một hồi tạo hóa. Một kiếm này của ta chặt đứt ngàn năm căn cơ ma tộc của ngươi. Ta thua rồi. Ta không phục. Ta vốn có thể đem ma tộc các ngươi triệt để diệt cỏ tận gốc, nhưng làm vậy chỉ phá hoại âm dương cân bằng. Ta cho phép ma tộc các ngươi phát triển thêm ngàn năm. Ngàn năm sau nếu sinh ra ma thánh, ta hoan nghênh, bất cứ lúc nào cũng nghênh chiến. Nhưng nếu không có, thì ngươi ngoan ngoãn một chút cho ta. Ngươi chờ đó. Sớm muộn gì cũng có một ngày ta sẽ vượt qua ngươi. Được thôi. Đừng để ta đợi lâu quá đó. Ngọc Nhi. Mọi người ngồi xuống trước đi. Trang chủ, Vạn Kiếm Sơn trang ta giờ đã trở thành đệ nhất tông môn Thiên Kiếm Đại Lục. Trang chủ độc kiếm thế gian, thiên hạ vô địch. Trang chủ thật đáng mừng, đáng chúc mừng. Đáng mừng, đáng chúc mừng. Ba vị trưởng lão mời ngồi. Trang chủ, ta cho rằng ngươi có nên cân nhắc một chút chuyện hôn sự của mình không? Các vị trưởng lão vậy nên chứ? Là như vậy. Tu vi của ta thật sự là quá cao rồi. Sự tồn tại của ta chỉ dẫn đến thế gian động loạn. Cho nên hôm nay ta quyết định thoái vị trang chủ, để cha ta kế nhiệm. Sau này, ta chuẩn bị đến Thanh Phong Sơn tu tâm. Trừ phi thế gian động loạn, ta tuyệt không xuống núi. An Nhi, ta đã quyết định rồi. Chư vị, chúc các người đều hạnh phúc. Cáo từ. Không phải An Nhi. Tôn An.